Thành Lạc Dương có một gã điên, suốt ngày ôm một mảnh vỡ, cứ như đang đồng cảm với ai đó. Người ta không biết gã điên đó từ đâu tới, lấy đà ném gã. Gã không tránh cũng không né, cứ như là không có tri giác. Toàn thân đầy thương tích cũng chẳng ồn ào hay quấy khóc. Chỉ là cứ mỗi khi buổi chiều đến, gã đều chạy xuống sông, không biết là đang lục lọi tìm kiếm thứ gì. Có người hỏi gã đang tìm gì vậy, câu trả lời của gã luôn là tôi rơi xuống sông mất rồi, tôi phải tìm thấy chính mình. Dần dần chuyện này càng truyền càng rộng, người đến xem náo nhiệt cũng ngày một đông hơn. Vị Tam tiên sinh đó thật sự điên rồi. Chẳng mấy chốc, tin tức từ Đại Đầy Cấm Khu về việc Tam tiên sinh đã phát điên đã lan truyền khắp tất cả các thánh địa của nhân tộc. Đến cả vị nhị sư huynh ở phương trời xa xôi của gã sau khi nghe xong cũng cảm thấy thật khó tin. Tôi phải đi đây, nữ hiệp. Đi đâu vậy? Tiểu sư đệ của tôi điên rồi. Làm sư huynh như tôi thì cũng phải đến quan tâm một chút. Nhờ đâu đệ ấy hẹo rồi thì cũng phải có người đào cái mộ để chôn đệ ấy chứ, đúng không? Hả? Sư đệ của huynh điên rồi sao? Đầu óc của cô nương tóc đỏ có chút chưa kịp phản ứng, ngơ ngác hỏi một câu, có chữa khỏi được không? Cũng không chắc chắn lắm. Việc này còn tùy thuộc vào việc đệ ấy thật sự điên hay là đang giả điên. Nếu như là giả điên thì sao? Thì không cần phải uống thuốc nữa, ở bên cạnh nuôi nấng vài ngày là ổn thôi. Vậy nếu thật sự điên rồi thì tính sao? Thật sự điên rồi thì thực ra cũng chẳng có gì không tốt. Có người đeo tai nghe nhảy múa trong mưa, người đi đường không nghe thấy bài hát trong tai nghe của anh ta, nên mới nghi anh ta bị điên thôi. Tai nghe là cái gì thế? Đó là một loại pháp thuật. Lời tôi nói chỉ có cô mới nghe rõ được. Ồ, hóa ra là vậy. Vậy chúc huynh thượng lộ bình an. Chàng thanh niên mặc y phục trắng chỉ đơn giản nói lời từ biệt, sau đó liền biến mất trong rừng cây. Dưới ánh trăng mơ ảo này, một kẻ ăn mày toàn thân lem luốc lạng trọng bước vào trong ngôi miếu đổ nát, nằm bệt xuống đất một cách yếu ớt. Ngoại trừ lồng ngực thỉnh thoảng phập phồng ra thì không còn bất kỳ động tĩnh nào nữa. Chỉ còn một đôi mắt trống rỗng đang đờ đẫn nhìn ra bên ngoài. Bên ngoài. Sư đệ à, sao lại làm cho nơi này lạnh lẽo thế này? Đệ đang làm nghệ thuật hành vi hay là muốn đi gặp sư phụ đây? Nơi này tuy rằng rất có ý cảnh, nhưng sẽ bị cảm lạnh đấy. Hay là để sư huynh đưa đệ ra ngoài tìm một thanh lâu biệt viện nào đó để sưởi ấm cơ thể nhé. Lúc này bố Diệu Quyền đã cạn dầu tắt đèn rồi. Dẫu cho nhị sư huynh có đứng trước mặt gã thì gã cũng không còn sức để đứng dậy nổi nữa. Nếu đệ đồng ý thì hãy nháy mắt một cái. Nếu đệ không đồng ý, sau này khi xuống dưới gặp sư phụ, nhớ nhắc nhở ông già nhà ta thỉnh thoảng về thăm đại sư huynh của đệ một chút nhé. Hoặc là đệ đem cả đại sư huynh của đệ đốt đi luôn cũng được mà. Lên đường một mình thì chán lắm. Ba người tụ tập lại với nhau còn có thể chơi bài, đấu địa chủ này nọ nữa chứ. Nhìn nhị sư huynh lải nhải không ngừng, bố Diệu Quyền dần dần cũng chẳng còn hứng thú gì. Nhịp tim và mạch đập cũng dần lặng đi. Thấy vậy, Tô Tân Niên thở dài với vẻ mặt phức tạp, sau đó quay người bước ra khỏi ngôi miếu đổ nát. Sự việc đã thành ra thế này rồi, thôi thì ta đi tìm cái xẻng giúp đệ đào một cái hố vậy. Dù sao chúng ta đều là thủ mộ nhân mà. Cái này gọi là đúng chuyên môn nghiệp vụ luôn rồi. Chẳng bao lâu sau, Tô Tân Niên đã quay trở lại. Huynh ấy mang theo một ít gỗ, sau đó huynh ấy nhóm lửa lên, lại đem một viên đan dược mớm cho bố Diệu Quyền. Viên đan dược này là do nhị sư huynh của đệ dùng dược liệu trường sinh vạn năm luyện chế thành đấy. Đã nung nấu ròng rã suốt 9981 ngày, nồi lò đều bị cháy đen thui cả rồi. Ban đầu ta còn muốn dùng viên đan dược này để đổi lấy món đồ sinh hoạt với sư muội, nhưng đáng tiếc là sư muội chê bai. Dược trường sinh này là ta đào được lúc đang đi vệ sinh, nên muội ấy nhất quyết không chịu lấy. Bây giờ xem ra chỉ có thể để cho đệ hưởng lợi thôi. Đan dược vào bụng, sắc mặt của bố Diệu Quyền mới hồi phục lại được đôi chút. Mà ở trong bụi cỏ cách ngôi miếu không xa, một bóng người màu đỏ đang chằm chằm theo dõi tình hình trong miếu. Đã bảo rồi, đừng có đến Lạc Dương. Sáng sớm khi trời vừa hửng nắng, bố Diệu Quyền đã tỉnh dậy, thoát khỏi bàn tay tử thần. Tô Tân Niên rất vui mừng, nói rằng muốn đưa gã đến Trường An để chữa bệnh, nhưng huynh ấy không nói là chữa bằng cách nào. Cứ như vậy, 3 ngày sau, trên con đường từ Lạc Dương đi đến thành Trường An, đoạn qua lộ xuất hiện thêm 2 người trẻ tuổi trông có vẻ cùng trang lứa. Từ sau khi bước ra khỏi ngôi miếu đổ nát đó, bố Diệu Quyền không hề nói một câu nào, ngay cả lúc ăn cơm cũng im lặng không tiếng động. Gã trông giống như một người bình thường, nhưng lại giống như một cái xác không hồn vậy, không có suy nghĩ của riêng mình. Chỉ duy nhất khi Tô Tân Niên nhắc đến những từ ngữ như hù hù đại đế và xuyên việt giả các loại, bố Diệu Quyền mới cảm thấy trong mắt dâng lên một luồng dao động không rõ rệt. Tiểu sư đệ à, thực ra xuyên việt giả từ rất lâu về trước đã từng đến thế giới này của chúng ta rồi. Tô Tân Niên vừa dẫn đường ở phía trước, vừa nói với bố Diệu Quyền ở phía sau những lời lẽ gần như là kinh thế hãi tục. Trên quan lộ người đi vội vã, chẳng có ai dừng chân lại bên cạnh bọn họ cả.
Tuy nhiên, dù cho có người qua đường muốn nghe lén, Tô Tân Niên thực ra cũng chẳng quan tâm, bởi vì huynh ấy là một thánh nhân, cũng là vị thánh nhân trẻ tuổi nhất trên đại lục hiện nay. Bậc đại năng này chỉ cần huynh ấy không muốn, thì sẽ không có ai có thể nghe thấy huynh ấy đang nói gì. Trong ấn tượng ban đầu của ta, vị xuyên Việt giả sớm nhất trong lịch sử chắc hẳn là một người ngoại lai họ Diệp. Sau này ông ta đã trở thành đại đế, cùng với vài vị đại đế khác cùng nhau hội đồng đế tôn. Và cái gì mà bất tử nữa đó, dù sao thì cũng gây ra thanh thế rất lớn. Ông ta, lẽ ra là xuyên Việt giả đầu tiên của thế giới này mới đúng, cũng là vị đại đế ngoại lai đầu tiên. Ban đầu ta cứ ngỡ đó chỉ là một sự tình cờ. Nhóm xuyên Việt giả cùng thời với Diệp Thiên Đế đều là tình cờ. Nhưng sau khi thời đại của Diệp Thiên Đế đó trôi qua được rất nhiều năm, lại có thêm một nhóm mới. Những xuyên Việt giả tìm đến thế giới của chúng ta. Đúng vậy, ta đang nói là cả một nhóm đấy, chứ không phải chỉ một người đâu. Xuyên Việt giả đều là kéo đến theo từng đợt một, giống như là vì một mục đích nào đó mà tìm đến thế giới này vậy. Hơn nữa ở trong nhóm xuyên Việt giả thứ hai đã xuất hiện những kẻ hồn xuyên. Có kẻ thì chiếm đoạt cơ thể của một đứa trẻ sơ sinh, có kẻ thì dứt khoát thay thế luôn linh hồn của chú cũ, cướp đoạt đi tất cả mọi thứ của người đó, giống y như cái tên Lý Thập Nhất kia vậy. Phía sau trên quan lộ vang lên những tiếng vó ngựa dồn dập, bụi bay mù mịt. Tô Tân Niên lại vẫn hoàn toàn không hề hay biết, thậm chí càng nói càng thấy kỳ lạ hơn. Lần đầu tiên ta từ đại đế cấm khu xuống núi đã cảm thấy rất có hứng thú với những kẻ hồn xuyên đó rồi, bởi vì ta phát hiện ra rằng bên cạnh những kẻ hồn xuyên đó, đa số đều có bóng dáng của một con quái vật lông đỏ. Cơ thể Bố Diệu Quyền khựng lại một chút. Tô Tân Niên không hề quay đầu lại, nhưng trong sâu thẳm con ngươi lại lướt qua một tia dị sắc không rõ rệt. Hồn xuyên giả đi kèm với lông đỏ, nhưng những con quái vật lông đỏ đó lại là cái thứ gì chứ? Là hệ thống được phát kèm khi xuyên không sao? Hay là nói thiên đạo ban cho những kẻ hồn xuyên đó công cụ hắc ban đầu? Ta nghĩ mãi mà không thông. Nhưng sau khi ta tra cứu khắp các cổ tịch và di tích thượng cổ, thì cũng lờ mờ hiểu ra được vài chuyện. Diệp Thiên Đế, bọn họ chỉ là đợt đầu tiên được đưa tới thế giới này của những xuyên Việt giả mà thôi. Họ không phải là ngẫu nhiên, mà là những người tiên phong, là những người khai phá. Họ là đợt thử nghiệm đầu tiên đến để khai phá hoang dã. Mục đích là ở trong đại lục đen tối này của chúng ta thắp lên ngọn đuốc đầu tiên, và sau đó sẽ có rất nhiều xuyên Việt giả dự bị khác, giống như cỏ dại vậy, chui lên từ lớp bùn đất của đại lục. Để mà sống sót, mỗi một xuyên Việt giả đều mang theo công cụ hắc của riêng mình. So với những người bản địa trên đại lục thì có được ưu thế vô cùng to lớn, cho nên họ rất giỏi trong việc tu hành, cũng rất dễ dàng hòa nhập vào tầng lớp cao cấp của nhân tộc. Tô Tân Niên nói đến đây thì khựng lại một chút, thở dài một tiếng đầy thâm ý. Bây giờ chắc hẳn không có ai có thể biết được những thánh nhân này của nhân tộc rốt cuộc còn ẩn giấu bao nhiêu kẻ ngoại lai nữa. Cây khô trên quan lộ giơ nanh múa vuốt, cát bụi bị gió thổi tung lên, làm mờ mắt người đi đường. Tô Tân Niên quay đầu lại nhìn Bố Diệu Quyền ở phía sau một cái, dường như đột nhiên nghĩ ra điều gì đó. Ồ đúng rồi, tiểu sư đệ này, Hu Hủ Đại Đế đúng thực là đã từng tồn tại. Hơn nữa nghe nói cực đạo đế binh của chính ông ta chính là một cỗ thi thể đế lông đỏ. Ông ta đã đem thi thể của một con quái vật lông đỏ luyện chế thành đế binh. Nhưng vẫn còn một điểm rất kỳ lạ nữa. Quái vật lông đỏ đã xuất hiện ở trong lịch sử từ trước cả thời của Diệp Thiên Đế rồi, cho nên ta vẫn chưa điều tra rõ được Hu Hủ Đại Đế rốt cuộc là từ đâu mà đến nữa. Nếu như thời đại của ông ta là trước thời của Diệp Thiên Đế, thì rất có khả năng chính Hu Hủ Đại Đế là nguồn gốc của tất cả quái vật lông đỏ. Còn nếu thời đại của Hu Hủ Đại Đế là sau thời của Diệp Thiên Đế, thì liệu có khả năng ông ta chính là kẻ hồn xuyên đầu tiên không? Hoặc giả là tất cả những quái vật lông đỏ đi theo kẻ hồn xuyên kia đều là do Hu Hủ Đại Đế mô phỏng theo quái vật lông đỏ thực sự trong lịch sử, mà tạo ra một tộc quần mới. Ý của Tô Tân Niên rất rõ ràng. Huynh ấy đang điều tra và suy đoán về thân phận của Hu Hủ Đại Đế. Nếu như Diệp Thiên Đế là người đầu tiên xuyên không bằng thân xác tới đây, thì Hu Hủ Đại Đế cực kỳ có khả năng là người đầu tiên xuyên không bằng linh hồn tới đây. Tuy nhiên khi chưa có bằng chứng thực sự, Tô Tân Niên cũng không cách nào đưa ra kết luận được. Cho nên huynh ấy dự định đưa Bố Diệu Quyền vào thành Trường An xem thử thế nào. Còn về việc tại sao huynh ấy không đưa Bố Diệu Quyền bay thẳng đến thành Trường An luôn, hoặc là dùng quy tắc vặn vẹo không gian để truyền tống qua đó, Tô Tân Niên đều có lý do của riêng mình. Huynh ấy đang chờ đợi một thời cơ thích hợp. Sư đệ này, sư phụ chúng ta trước khi mất có đưa cho ta một món cực đạo đế binh. Tô Tân Niên nhìn Bố Diệu Quyền rồi nháy mắt một cái. Không chỉ có ta đâu, trong tay đại sư huynh chắc hẳn cũng có 2 món đấy. Một món là của chính huynh ấy, một món là do sư phụ tặng. Hơn nữa nghe nói tiểu sư muội cũng có một món, là vật gia bảo từ lão tổ tông của Cơ gia truyền lại. Vậy thì cái của đệ đâu? Sư đệ, món cực đạo đế binh mà sư phụ để lại cho đệ, rốt cuộc là cái gì vậy hả? Tô Tân Niên vạt áo trắng tung bay,
Ánh mắt bình thản nhìn về phía thiếu niên mặc thanh y đang trầm mặc không nói gì ở phía sau. Bố Diệu Quyền vẫn không có phản ứng gì. Đối với câu hỏi của nhị sư huynh mình thì coi như không nghe thấy gì hết. Sư đệ à, đệ không muốn nói với sư huynh thì cũng không sao cả. Dù sao thì mỗi người cũng nên có bí mật của riêng mình mà. Nhưng thực ra sư huynh ta đây cũng có thể đoán được đôi chút đấy. Nếu như sư huynh đoán sai rồi thì đệ cứ nháy mắt một cái, coi như là cho sư huynh một chút gợi ý được không? Trên mặt bố Diệu Quyền vẫn là một mảnh bình thản vô hồn. Không có ai có thể nhìn ra được gã đang suy nghĩ điều gì. Đêm hôm đó đệ trốn thoát khỏi đại đế cấm khu là bởi vì gặp phải thứ có thể đe dọa đến tính mạng của đệ, mà thứ có thể đe dọa được 4 huynh muội chúng ta trong cấm khu. Thông thường chỉ có 2 khả năng thôi. Một là mấy huynh muội chúng ta tự xử lý lẫn nhau. Đây là câu trả lời mà ta không mong muốn nhất. Dù sao sư phụ cũng mất rồi, phái thủ mộ nhân chỉ còn lại 4 người nhà chúng ta thôi mà. Nhưng tiểu sư muội thì tuyệt đối sẽ không làm chuyện gì bất lợi cho đệ đâu. Trong 3 người sư huynh muội ấy, người muội ấy yêu quý và thân cận nhất chính là đệ đó. Vậy thì chỉ còn lại đại sư huynh thôi nhỉ? Tô Tân Niên vừa nói vừa liếc nhìn bố Diệu Quyền một cái, vẫn không nhận được bất kỳ phản ứng nào, nhưng huynh ấy lại hài lòng gật gật đầu. Đệ cảm thấy là đại sư huynh muốn xử lý đệ, cho nên đệ mới trốn chạy xuống núi, men theo dòng sông Lạc Thủy muốn đi tới Xích Thổ Sao. Nói như vậy thì thực ra cũng khá hợp lý đấy chứ. Nhưng tại sao đại sư huynh lại đột nhiên ra tay với đệ cơ chứ? Tu vi của đệ chẳng qua cũng mới chỉ ở tiên đài cảnh thôi mà. Cho dù đệ có cầm vài món đế binh đi chăng nữa thì cũng chẳng thể nào đấu lại được một cánh tay của huynh ấy đâu. Sao huynh ấy lại phải gấp gáp như vậy chứ? Sư đệ này, có phải đệ đang nắm giữ bí mật gì của đại sư huynh không đấy? Ví dụ như huynh ấy chính là Tử 6 đại đế trọng sinh chẳng hạn. Không khí bỗng chốc trở nên đông đặc lại. Bố Diệu Quyền khẽ nhói trong lòng. Quả nhiên là vậy sao? Sư đệ đệ đừng có căng thẳng thế. Chuyện này nhị sư huynh ta cũng đã biết từ lâu rồi. Nếu không thì một kẻ thiên tài tuyệt thế như ta đây, sao có thể cứ mãi không đánh lại được cái lão già đại sư huynh đó của đệ chứ? Nhưng mà làm thế nào mà đệ lại biết được chuyện đó vậy hả? Sư đệ, đệ có thuật độc tâm sao? Hay là có thể dùng đạo pháp thần kỳ nào đó để giám sát 2 người sư huynh chúng ta vậy? Gió đêm trên quan lộ đột nhiên im bặt. Cây khô không còn đung đưa nữa. Ve sầu mùa hạ cũng lặng thinh không rõ tiếng. Bố Diệu Quyền, trong sâu thẳm con ngươi lướt qua một tia gì đó vô cùng nhỏ bé. Bên trong lồng ngực dường như có một vật dụng bị vỡ nào đó đang áp sát vào da thịt gã, có chút lạnh lẽo. Nhưng may mắn là vị nhị sư huynh trước mặt gã dường như chỉ thuận miệng hỏi vậy thôi, chứ không quá để tâm đến chuyện đó, cho nên cũng không phát hiện ra sự kỳ lạ của gã. Vậy chuyện sư huynh ta lén xem tiểu sư muội tắm đại loại vậy, sư đệ đệ cũng biết luôn rồi sao? Ha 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 ha. Xem ra sư đệ đệ là điên thật rồi nhỉ. Tô Tân Niên thấy sự thăm dò của mình không có mấy hiệu quả thì đành tặc lưỡi một cách bất lực. Trước đây ta thực sự chưa từng xem lén đâu nhé. Nếu không thì sư phụ chắc chắn sẽ treo ta trước cổng núi mà quất cho một trận rồi. Cho nên sư đệ đệ không có phản ứng gì cũng là lẽ thường thôi. Quãng đường từ Lạc Dương đến Trường An vô cùng xa xôi, nhưng mỗi khi Tô Tân Niên cảm thấy có chút buồn chán thì huynh ấy lại búng nhẹ ngón tay một cái, mảnh đất dưới chân 2 người họ dường như đột nhiên rút ngắn lại rất nhiều. Chỉ một bước chân thôi đã bước tới tận cuối tầm mắt rồi. Xúc địa thành thốn là một trong những pháp thuật hữu dụng nhất trong cảnh giới thánh nhân, nhưng có thể thi triển một cách tự nhiên như vậy, thậm chí còn đưa cả người bên cạnh cùng đi xuyên không gian nữa, thì trong cảnh giới thánh nhân cũng chỉ có một nhóm cực kỳ ít ỏi mà thôi. Sư đệ này, ta dường như đã đoán được làm thế nào mà đệ đắc tội với đại sư huynh rồi đấy. Đệ biết đại sư huynh là Tử 6 đại đế. Ta cũng biết huynh ấy là như vậy, nhưng huynh ấy không biết là ta biết, nhưng lại biết là đệ biết. Đệ thấy nói như vậy có lý không nào? Hạ sát đoạt bảo vốn không phải là tâm tính của đại sư huynh đệ đâu. Hơn nữa huynh ấy thậm chí còn không biết món cực đạo đế binh trên người đệ rốt cuộc là cái gì nữa cơ mà, thì càng không thể nào tùy tiện ra tay được. Ta cảm thấy là chắc hẳn đệ vẫn là đã đắc tội với huynh ấy vào lúc nào đó rồi, khiến cho huynh ấy cảm thấy nguy hiểm và bất an, thì mới bất đắc dĩ phải ra tay với đệ thôi. Nhưng theo sự hiểu biết của ta về đại sư huynh của đệ thì trên thế giới này chẳng có thứ gì đáng để huynh ấy phải lo. Ngại cả, duy chỉ có một thứ duy nhất thôi, đó chính là nỗi kinh hoàng lớn nhất mà huynh ấy gặp phải ở kiếp trước. Sư đệ, đệ có biết vị Tử 6 đại đế trong truyền thuyết đó đã mất như thế nào không? Đại sư huynh của đệ kiếp trước thực ra là bị một con quái vật lông đỏ nhai từng miếng cho đến mất đấy. Cùng lúc đó, bên bờ sông ở thành Lạc Dương, một bóng dáng quen thuộc đang đứng sừng sững trên bờ. Tam sư huynh, rốt cuộc huynh đang ở đâu vậy hả? Kể từ sau khi bố Diệu Quyền trốn thoát khỏi đại đế cấm khu thì cô thiếu nữ này mỗi ngày đều quét dọn động phủ cho vị sư huynh đen đủi này của mình. Thế nhưng vào một ngày nọ, cô ấy lại nghe được một tin tức gây chấn động. Vị Tam tiên sinh của đại đế cấm khu chưa từng bao giờ lộ diện lại đột nhiên xuất hiện ở thành Lạc Dương rồi. Điên thật rồi. Sư huynh à, muội nhất định sẽ tìm thấy huynh cho mà xem. Mà ở phía bên kia, Tô Tân Niên vì quá hiểu rõ sư đệ của mình nên vẫn còn đang tiếp tục thăm dò sư đệ. Đệ không biết đâu,
Cái thằng cha đại sư huynh của đệ ra tay thực sự rất tàn độc. 下手是真的狠， Cầm cái thước kẻ đuổi theo từ đỉnh núi xuống tận chân núi luôn. 脚 Chẳng thèm nể nang chút tình nghĩa huynh đệ gì cả. 之间的情面，这 Đánh ta một trận tơi bời hoa lá luôn đấy chứ. Nghe sư huynh kể lại những chuyện xấu hổ trước đây của mình, khuấy miệng Bố Diệu Quyền khẽ giật giật một cái. 动了一下， Nhưng gã cũng không có biểu hiện gì quá nhiều. Cho nên sau khi ta xuống núi rồi, 等我下山之后， đã đặc biệt đi điều tra một chút về chuyện của Tử Sáu Đại Đế đó. 的事情， Muốn xem liệu có cách nào 没有什么办法能 để lấy lại thể diện từ trên người đại sư huynh của đệ hay không. Kết quả đệ đoán xem chuyện gì đã xảy ra nào. Đại sư huynh của đệ không biết là bị cái thứ gì đó 东西给 cắn mất, chỉ còn lại có nửa phần thi thể thôi. 半具身体， May mà huynh ấy sống cùng thời đại với sư phụ chúng ta. 一个时代，师 Sư phụ đã đứng ra đưa di hài của huynh ấy về Đại Đế Cấm Khu, 禁区， sau đó xây dựng mộ lâm để chôn cất huynh ấy. Lúc đó ta đã cảm thấy rất tò mò rồi. 别 Rốt cuộc là cái thứ gì có thể tiễn một vị đại đế lúc về? 子孙晚年 Ra ra đi được chứ? Hơn nữa còn là trong tình huống cực đạo đế binh còn chưa kịp phản ứng, 反应过来 cũng không hề tỉnh lại để bảo vệ chủ nhân nữa chứ. 情况下，约 Thế là ta đã tìm cách lục soát lại các ghi chép của Tử Sáu Thần Điện. 的记录是 Sách sử còn khám phá thêm rất nhiều di tích phụ cận nữa. 的附属遗迹， Cuối cùng, trong một cung điện đổ nát một nửa ở rừng xích thổ, 他的宫殿里找 ta đã tìm thấy được một chút manh mối. Vào cái đêm trước khi Tử Sáu Đại Đế gặp chuyện không may đó, 夜 toàn bộ Tử Sáu Thần Điện đều ngập tràn trong làn sương mù hồng, 漫天的红芒， mông quỷ dị và điềm bất tường 不详细 đã giáng xuống trên người vị Tử Sáu Đại Đế lúc tuổi già. 的身上， Một con quái vật màu đỏ đầy lông lá 个怪物所 đã hiện ra từ trong màn đêm tăm tối. Sau đó nó đã ra tay với yết hầu của Tử Sáu Đại Đế. 的喉咙， Có người nghĩ rằng Tử Sáu Đại Đế là Viên Thiên Sư, 元天师 cho nên vào những năm cuối đời mới gặp phải một con quái vật lông đỏ ở cảnh giới Đại Đế. 好怪 Ta thấy chắc cũng không phải vậy đâu nhỉ. Thứ có thể tiễn Đại Đế ra đi chưa chắc đã là vật sống đâu. 物， Cũng có thể là một món cực đạo đế binh đấy. 极道地兵， Mà món cực đạo đế binh đó của Hù Hù Đại Đế 地兵 lại tình cờ chính là một cái xác chết lông đỏ. 朝尸体， Tô Tân Niên không vội không vàng liếc nhìn Bố Diệu Quyền một cái, 卷一眼， sau đó cười híp cả mắt lại. Sư đệ này, 师弟， đệ nói xem, nếu như món cực đạo đế binh mà sư phụ tặng cho đệ đó 兵是 chính là một con quái vật lông đỏ hình người, 怪物， thì có phải là mọi chuyện đều có thể giải thích được rồi không? 通 Bố Diệu Quyền bỗng chốc sững sờ ngay tại chỗ. 地 Trong con người đờ đẫn hỗn độn đó, đột nhiên vụt qua một tia sáng chói mắt đầy kinh ngạc. 的一梦 Đó vốn dĩ là một đêm bình thường như bao đêm khác, 的夜晚， nhưng lại có một thiếu niên mặc thanh y sắp sửa đột phá cảnh giới tiên đài 天台镜， để bước chân vào lĩnh vực tu vi cao cấp thực sự. 领域，所 Vì thế ngay lập tức có một món đế binh đã thức tỉnh từ trong một góc của cấm khu. 醒了过来， Sau đó nương theo ánh trăng, 色 âm thầm không tiếng động tìm đến vị thiếu niên đó. 少年 Vị thiếu niên đó đã nhìn thấy đế binh qua tấm gương. 地兵 Đồng thời ở trong núi cũng có một người khác nữa, nhận ra mùi vị quen thuộc trên người của đế binh, 的味道， đánh thức ký ức xa xăm của chính mình. 记忆。 Thế là trên con đường nhỏ hẹp đầy kinh hoàng đó, 小路上，三 ba kẻ đó đã chạm mặt nhau. Một người cầm gương với vẻ mặt ngơ ngác không hiểu chuyện gì, phía sau con quái vật với lớp lông đỏ bay phấp phới, kẻ mặc đồ đen thì đang kéo theo một cái hố bẫy, muốn bất chấp tất cả mọi giá để tiêu diệt cho bằng được con quái vật mà mình vốn có. Mối thù sâu tựa biển máu này, đại sư huynh của đệ và Hù Hù Đại Đế có mối thâm thù đại hận không thể hóa giải được. Nhưng sư phụ lại đem con quái vật lông đỏ đó tặng cho đệ, 怪物送给了 cho nên mới xảy ra tất cả những chuyện sau đó đấy. 你，所有事情 Tô Tân Niên nhẹ nhàng phân tích từng chút một, 的分析着， dần dần sâu chuỗi tất cả các manh mối lại với nhau, 连在了一起， khiến cho huynh ấy không khỏi sáng rực cả mắt lên, cười một tiếng đầy vẻ đắc ý vô cùng. Nghe qua thì quả thực thấy nó hợp lý vãi chưởng luôn ấy chứ. 一 Chẳng có một chút sai sót nào luôn nha. Ta quả thực đúng là một thiên tài lỗi lạc mà, sư đệ à. 师弟啊， Sư huynh ta đã tốn bao nhiêu công sức như thế này mới giúp đệ làm sáng tỏ được toàn bộ câu chuyện rồi đấy. 明明白白， Đệ có thể làm ơn phát tâm thiện một chút 心 để thỏa mãn trí tò mò của sư huynh này được không hả? Câu hỏi đầu tiên nhé, 地 sư phụ tại sao lại đem món cực đạo đế binh của Hù Hù Đại Đế đó tặng cho đệ cơ chứ? 送给了你。小 Tiểu sư muội nhận được là đế binh của Cơ Gia Đại Đế. 的地兵是 Sư huynh ta cầm món đế binh từ kiếp trước của chính mình. 地兵， Vậy thì sư đệ này, đệ và Hù Hù Đại Đế rốt cuộc là có quan hệ gì với nhau không hả? 有什么关系？ Đệ cũng không biết sao. Thế thì cũng không sao cả. Sau này hai anh em mình có thể từ từ mà điều tra thôi. Nếu như sư đệ đệ thực sự là Hù Hù Đại Đế chuyển thế, 地转世上， hay đại loại là cái gì đó tương tự, thì sư huynh ta đây có thể giúp đệ cùng nhau đối phó với đại sư huynh. Hai chúng ta đồng tâm hiệp lực, 送 tiến đại sư huynh của đệ đi gặp sư phụ thì cũng chẳng có vấn đề gì cả. Thế thì vẫn còn câu hỏi thứ hai đây, món cực đạo đế binh của sư phụ chúng ta rốt cuộc là cái gì vậy? Ngươi có biết nó trông như thế nào không? 怎么样？ Ta tin ngươi mà, 是 sư đệ, nhưng ta luôn cảm thấy 的呀， thứ đó sẽ mang lại rắc rối lớn cho chúng ta. 大的吧？ Một ngày chưa tìm thấy cực đạo đế binh của sư phụ, 极道地兵， ta vẫn luôn cảm thấy không yên tâm cho lắm. 啊， Ô phải rồi sư đệ, 师弟， ngươi đã từng nghe nói về thần tú đại đế chưa? 救大地吗？ Những người thường xuyên không đều biết, 我都知道， Trương An thường là tân thủ thôn của những kẻ xuyên không rác rưởi. 新手村 Nhưng hôm nay lại có hai kẻ áo chỉnh đến đây. 大鱼的， Sư đệ, ngươi có biết đây là đâu không? 啊， Ánh mắt đó của ngươi là ý gì vậy?
Bỏ đi, sư huynh cũng không vòng vo với người nữa. 子了， Đây là cố phủ, 府也 cũng chính là phủ thừa tướng đương triều. 3 năm trước, 故 hai vị tiểu thư của cố gia được giao chỉ thánh địa chọn chúng, 圣地选中， cùng được thu nhận vào môn phái để tu hành. Hôm nay là ngày hai vị tiểu thư đó trở về nhà, 家的日子。 cho nên sư huynh thật ra muốn đánh cược với ngươi một ván. 我其实是想和你打个赌， Cực xem ai có thể tìm ra hai vị tiểu thư cố gia này trước. 家小姐 Xem ai mới là kẻ xuyên không đang ẩn mình. 穿越城。 Lấy một món cực đạo đế binh ra cược thì thế nào? 怎么样？ Sau đó Tô Tân Niên không để bố Diệu Quyền kịp từ chối, 不要卷拒绝。 ba chân bốn cẳng hóa trang cho hắn, 化妆馆 lẻn vào trong cố phủ, 定 thay thế cho thân phận nô bộc vốn có của cố phủ. Kẻ vốn dĩ là nô bộc chịu oan thay cho Tam tiểu thư cố Tây. 的奴仆， Nô bộc cố Tam, sư đệ, ngươi cứ ở đây mà dưỡng bệnh cho tốt. 你搁这儿好好养病， Sư huynh, ta đi sang viện phía đông làm hắc nô đây. 你当黑奴去。 Đi thôi, sao nói đến đây lại thấy hơi hưng phấn nhỉ? 兴奋， Chẳng lẽ trên người ta vẫn còn chút máu liều chưa được khai phá sao? Sau khi Tô Tân Niên rời khỏi sân viện, 院子后， thiếu niên suốt dọc đường không nói lời nào kia, 花的少年 cuối cùng cũng mở miệng. Trời lạnh thế này, ngươi đến một ngụm nước cũng không cho uống à? Giọng nói của thiếu niên khản đặc khô khốc, 蓝色， có thể nghe ra được việc nói chuyện cũng rất khó khăn, 最近了， nhưng cảm xúc lại bình tĩnh đến lạ thường. 近 Không ai biết ngày đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, 什么，也 cũng không biết tại sao những lão 些老东 già đó lại chịu tha cho hắn. Tất cả mọi chuyện 一切都 chỉ có những người trải qua đêm đó mới biết được. 人知道， Những vị thánh nhân đó sẽ không nói, còn bố Diệu Quyển 不要倦言 cũng vĩnh viễn không bao giờ kể với người ngoài. Đối với hắn mà nói, 说， đó là khoảng thời gian tuyệt vọng nhất trong đời, cũng là một đêm tối tăm nhất. 这夜晚， Nỗi sợ hãi vượt xa sự ra đi vĩnh viễn, 一起 cùng với sự giằng xé về thể xác và linh hồn, 扯 suýt chút nữa đã hủy hoại hoàn toàn thần trí của hắn. 殆尽， Nếu không phải tấm gương trước ngực phát ra tia sáng cuối cùng, 回光返照， có lẽ hắn đã thật sự mất tại thành Lạc Dương rồi. 长 Nhưng nếu đã còn sống, 还活着， thì phải có mục tiêu sống để thực hiện. 目标要做， Vân đạo miểu miểu, tiên đạo mang mang, quỹ đạo lạc tây bất như, 不如去 đi giúp những vị thánh nhân sống mãi không chịu ra đi đó được giải thoát. Một canh giờ sau, 后， ngoài cửa cố phủ chen chúc những chiếc xe ngựa tinh xảo, 精致的马车， trong đó không thiếu những quan chức quyền quý, 达官显贵， đều đổ xô đến đây vào ngày này để bái phỏng. Nhưng bất kể là khách khứa có thân phận gì, 客人 hôm nay đều không thấy bóng dáng của hai vị tiểu thư cố gia đâu. 的影子， Còn phía bố Diệu Quyền của thực có một lão quản gia đi đến, 老管家， đang dặn dò hắn từng chút một. Cố Tam à, 三儿啊，小 viện của tiểu thư chúng ta đã dọn dẹp gần xong rồi, 收拾的差不多了，一 sau này nơi đây giao cho người nhé. 交给你哈。三 Tam tiểu thư từ nhỏ đã thích thanh 喜 tịnh, 欢清静， đám nô bộc do gia chủ sắp xếp đều bị tiểu thư từ chối hết. 拒绝了， Sau này viện này chỉ có một mình ngươi chăm sóc 一 thôi, 个人照顾。 chịu khó vất vả một chút. 我 Có việc gì làm không xuể thì cứ nói với thúc, 和叔说， chỉ cần thúc làm được thì tuyệt đối không chậm trễ. 绝不拖了。 Bố Diệu Quyền vẫn em thẹn đáp lại một tiếng như trước, 甜的应了一声， cũng không từ chối. 一 Lão quản gia hài lòng gật đầu, 点了点头， sau đó dẫn những người khác trong viện rời khỏi đây, 人离开了这里， không để lại một nô bộc nào. 又留下，停 Sân viện lại trở nên yên tĩnh, 下来 và hắn cũng ngồi thẫn thờ trong vườn suốt nửa ngày. 半天， Cửa viện vẫn đóng chặt, 依然紧闭。 nếu không phải vì 3 năm không về nhà mà bị lạc đường. Mãi cho đến lúc hoàng hôn buông xuống, khi phía chân trời nhuốm màu vàng rực, một thiếu nữ mặc váy trắng dài bước vào viện. 走进了院子， Cố Tây, Tam tiểu thư cố gia, chủ nhân đã về nhà. 主人回家， Bố Diệu Quyền không tiến lên đón tiếp, 迎接严 cũng không lên tiếng làm phiền. 但 Nhưng chính hành động không có quy tắc này 没有规矩的举动， ngược lại khiến Cố Tây rất vừa lòng, 顺心 bởi vì cô không thích nói chuyện, 说话， cũng không thích nghe người khác nói, 人说话， càng không thích ở nơi của 自 mình 己的地方有 lại có người khác lên tiếng. Cho nên từ lúc còn rất nhỏ, 时候， cô đã hy vọng có một người hầu giống như Bị Câm, 的仆人 không cần mình phải nói gì, 说什么就 cũng có thể hiểu được ý của mình. 意思。 Ngươi Bị Câm à? Bố Diệu Quyền suy nghĩ một chút, 让 sau đó lắc đầu, 摇头， nghĩa là không muốn nói chuyện. Cố Tây khẽ nhíu mày, 轻蹙眉头。 cô không ngờ ngày đầu tiên mình về nhà, 第一天， số lời mình nói còn nhiều hơn cả tên nô bộc trong viện này. Không thích nói chuyện lại càng tốt. Sau này ta không hỏi thì ngươi không được phép phát ra tiếng động. Chưa đợi bố Diệu Quyền có phản ứng gì, 反应 thiếu nữ đã bước vào trong phòng, 屋子，可 nhưng hình như cô đã đi nhầm viện rồi. 错了。庭院里响 Trong sân vang lên tiếng thiếu nữ lặng lẽ đẩy cửa phòng, 屋门， rồi lại mở tiếng cửa phòng khác. 一个屋门的声音 Tiếng động vang lên 4 lần mới cuối cùng dừng lại. 平息。 Hóa ra là thật sự bị lạc đường à. 同 Cùng lúc đó tại một sân viện khác, 座庭院内， tình cảnh của Tô Tân Niên dường như cũng chẳng khá khẩm hơn bao nhiêu. 少 Hắn bị để mặc một mình trong sân, 的院子中， nhưng vận đào hoa của hắn dường như khá tốt. 花运似乎不错。 Ngươi qua đây làm cái gì vậy? 做啥子？ Sư chị à? Ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Tắm rửa sạch sẽ rồi lên giường đợi ta. Thật hay giả vậy, khiến Tô Tân Niên sững sờ. Theo lý mà nói thì hắn cũng chẳng thiệt thòi gì, 什么亏？ nhưng sự hối thúc này của cô ta 反 lại khiến Tô Tân Niên nhớ tới một đêm nào đó, 起了某
Cảnh tượng quen thuộc trong câu lạc bộ. Nếu sự việc đã đến bước này rồi, 到了这一步， Tô Tân Niên tự nhiên sẽ không khách sáo. Chưa đầy nửa nén nhang, 香的时间， Tô Tân Niên đã tắm rửa sạch bong sáng loáng. 洗得干干净净。可 Nhưng khi thiếu nữ bước ra, 出来后 Tô Tân Niên cảm thấy mình như bị đem ra làm trò đùa. 被耍了， Bởi vì mỹ nhân mà hắn mong đợi lúc này lại mặc một bộ đồ dạ hành, 一身夜行衣把 gói ghém bản thân kín mít từ đầu đến chân, thậm chí trên tay còn cầm một chiếc xẻng. 毯子 Không biết là định đi đào cái gì. Tiểu thư, người thế này là... Người ngốc à, mặc thế này đương nhiên là để đi ra ngoài rồi. Đêm nay ngươi cứ ngủ ở đây đi, đừng lên tiếng cũng đừng rời khỏi đây. Nếu nửa đêm nghe thấy có người gọi ngươi, hoặc là tiếng gõ cửa sổ, thì ngươi hãy bịt chặt tai lại, tuyệt đối đừng mở cửa. Tiểu thư, có phải người đã dính dáng tới thứ gì không sạch sẽ rồi không? 去了吧？ Phải đó, ta sợ lắm. Đêm nay phải ra ngoài trốn một chút. Nếu ngươi có gặp chuyện gì, thì sau này ta sẽ càng thêm cẩn thận. Đưa ta cái chán nào. Ngươi là một người tốt, ta sẽ nhớ kỹ ngươi. Khóe miệng Tô Tân Niên giật giật, 抽了抽 lại liếc nhìn chiếc xẻng mà cố thư đang vác trên vai. 手上的铲子， Tiểu thư, người cầm cái xẻng trên tay là có ý gì vậy? 是什么意思？ Ta không biết, ngươi không biết. 知道。 Ta vẫn chưa nghĩ ra cách nào để lừa ngươi, cho nên ngươi đừng hỏi nữa. Đối với sự thành thật và thẳng thắn của vị tiểu thư cố gia này, Tô Tân Niên thậm chí không biết mình nên cảm động 其实应该感动还是 hay là nên đảo mắt khinh bỉ nữa. Rõ ràng là đêm nay 今夜故 trong cố phủ sẽ xảy ra vài chuyện kỳ quái, cổ quái. Theo lời của cố thư, 说法， đêm nay sẽ có một thứ chưa biết tìm đến tận cửa. 上门来， Cô ta dự định một mình ra ngoài lánh mặt, 外出避一避， đồng thời hình như cô ta cũng có kế hoạch riêng của mình. 计划，看 Xem chừng là định đi đào thứ gì đó. 东西， Tô Tân Niên đối với cô ta mà nói, 说算 chính là một kẻ thế mạng đen đủi, 死鬼， bị cô ta để lại trong sân viện này, 院子里等 đợi thứ đó tìm đến cửa. 上门 Còn về việc cô ta nói không mở cửa thì sẽ không sao. 就没事儿。苏 Tô Tân Niên cảm thấy mình chắc chắn bị coi là kẻ ngốc rồi. 子了， Đừng hỏi nhiều như thế, sắp đến giờ rồi, ngươi còn lời trăng chối nào không? Đúng vậy đó, ngươi có thứ gì giấu đi mà. Không nỡ rời xa không, nhưng món đồ quý giá ấy đều có thể nói với ta. Nếu không để lãng phí thì thật đáng tiếc quá. Tiểu thư, mấy năm nay, ngươi thực sự đến Giao Chỉ Thánh Địa làm tiên nữ sao? 仙女了吗？ Sao ta cứ cảm thấy người bị 是被拐 dụ dỗ vào cái bang phái kỳ quái nào đó vậy? 派去了。 Bớt nói nhảm đi, tiên nữ ta đây chỉ là tinh thông vài nghiệp vụ khác thôi. Ta khuyên ngươi đừng có lo chuyện bao đồng. Cô thư giống như bị chạm vào nỗi đau nào 什 đó, 么痛处一样， lông mày dựng ngược lên, 脑 bực mình lườm Tô Tân Niên một 一 cái. 眼， Sau đó một chưởng đánh ngất Tô Tân Niên. 青年派晕过去。 Ngoan ngoãn mà ngủ đi. Nếu tiểu tử ngươi mạng lớn thì ngày mai chúng ta gặp lại. Tiểu thư ta đây phải đi khai thác khoáng sản rồi. Vừa rồi có phải cô ta nói nghiệp vụ không? 了业务， Nhìn từ bước chân và phương hướng lúc rời đi, 从方向来看， chắc là cô ta đã đi về phía ngọn núi sau thành Trường An. 外的后山了。 Lao binh đuổi theo đi. 追上去 Thôi bỏ đi, hơi lạnh, 有点冷。 lại còn hơi mệt nữa. So với việc đi theo dõi một vị đại tiểu thư cổ quái, 小姐， Tô Tân Niên thực ra tò mò hơn là 奇的是， đêm nay trong cố phủ sẽ xuất hiện thứ quỷ quái 什 gì. 么鬼东西？ Có ma trong căn phòng nơi thánh nhân cư ngụ. 这里闹鬼，听 Nghe thôi đã thấy kích thích rồi, 刺激来。 nhưng không biết ngộ tính của tiểu sư đệ thế nào. 小师弟的遭遇如何？ Nếu như tam tiểu thư của cố phủ cũng kỳ lạ giống như cố thư, 稀奇古怪， hai người bọn họ chắc sẽ không ra tay với nhau đâu nhỉ. Tô Tân Niên cũng không lo lắng cho sư đệ của mình. 自己的师弟。 Từ tình hình hiện tại mà xem, 来看，这 vị cố đại tiểu thư này mới là kẻ xuyên không mà hắn muốn tìm. 穿越者 Còn về bố Diệu Quyển, 娟 hắn chỉ lo sư đệ sống tốt hơn mình mà thôi. 的好而已。 Sư huynh, hình như có khách đến rồi. 客人来了， Chắc là không phải đâu nhỉ. Cứ để đồ ở cửa là được. 这些 Âm thanh bên ngoài khựng lại một chút, 一下， dường như có chút xa lạ với tiếng nói phát ra từ trong phòng. 有些陌生也 Cũng có chút không kịp trở tay, nhưng sau khi yên tĩnh một lát, 后 cái bàn tay đó vẫn chọn tiếp tục gõ cửa sổ. 去敲打门窗，颇有 Có tư thế không gõ đến sáng thì không thôi. 的架势。苏 Tô Tân Niên cảm thấy có chút bất ngờ. 外 Thứ ngoài cửa sổ kia rõ ràng có tay có chân, 有脚也 cũng có năng lực tự mình hành động. 为 Tại sao không tự mình phá cửa xông vào, 窗进来 mà cứ phải hết lần này đến lần khác gõ cửa? 敲门， Chẳng lẽ đúng như lời đại tiểu thư cố thư nói, 小姐说的， không mở cửa thì thứ này không thể vào gây chuyện sao? 不能吵架。 Đây là bản tính lúc sinh thời, 这样 hay là có thứ gì đó đang trói buộc nó? 扶着 Lùi lại phía sau một chút, 对， cửa sổ không mở được đâu. Thứ ngoài cửa sổ kia dường như có thể nghe hiểu tiếng người. 一样。我 Hơi im lặng, 默 sau đó lặng lẽ không tiếng động lùi lại 2 bước. 了两步， Cái quái quỷ gì thế này? Bộ khung xương này cũng cứng thật đấy. Lúc sinh thời chắc cũng đã chạm được tới ngưỡng cửa cảnh giới thánh nhân rồi. 门框了， Sao sau khi ra đi lại biến thành cái dạng này? 很 Hồng phấn khô lâu à? Ừ. Đây là bạch liên, đặc sản của Giao Chỉ Thánh Địa. 白莲 Thứ này là đi theo suốt chặng đường từ Giao Chỉ Thánh Địa tới đây. 跟过来的， Quãng đường xa xôi như vậy,
mà vẫn cứ âm thầm lặng lẽ đi theo sau lưng tiểu thư Cố gia. 了解身后。走 Từ Giao Chỉ đến Trường An, 安 rốt cuộc là vì cái gì? Tô Tân Niên nhìn chằm chằm vào bộ xương khô suốt buổi, 天 lại nghĩ tới vị đại tiểu thư bịt mặt vác sẻng kia. 面大小姐 Tiểu thư có lẽ không chỉ là đi theo Từ Giao Chỉ, 瑶池跟过来的， nhưng nó đã đi theo sau lưng Cố thư suốt 3 năm trời. 足足跟了3年。 Từ Trường An đến Giao Chỉ, 瑶池 rồi lại từ Giao Chỉ trở về Trường An. Vậy thì rốt cuộc cô ta đã dính líu đến thứ gì? Rốt cuộc là muốn đào cái gì? Gió đêm lạnh lẽo xoáy quanh trong sân viện yên tĩnh, 院里打转， cành cây đung đưa theo gió, 晃荡， bóng cây vặn vẹo như nanh vuốt. 张牙舞爪， Tô Tân Niên ở trong phòng vừa mới chống người dậy, 支起了身子， đã nghe thấy ngoài sân viện 外的院子里传 truyền đến một tiếng động trầm đục. 响。 车 Tên trộm đại tặc nào xông vào Cố phủ sao? 贼 Hay là Cố thư đã treo tường trở về rồi? 回来了， Tô Tân Niên thầm nghĩ như vậy, 想着 ghé đầu nhìn về phía phát ra âm thanh, 声音的方向， nhưng khoảnh khắc tiếp theo 又有 lại có một âm thanh gần như y hệt 声音从 truyền đến từ một hướng khác, 传了过来， lại có thứ gì đó treo tường đi qua, 而过 sau đó rơi bịch xuống nền đất. 土里 Tô Tân Niên nhướng mày, 了挑眉头， lờ mờ nhận ra có điều gì đó không ổn. 对劲， Chuyện này ngươi phải nói cho rõ ràng chứ. 清楚啊！ Sớm biết là 告你， người nhà ngươi đông như thế, 我 ta cũng chẳng đến mức thô lỗ với ngươi như vậy. 粗鲁。 Định động thủ tập thể đấy à? 是吧？ Hù dọa ai chứ? Ta cũng chẳng phải là không có ai đâu. Tiểu sư đệ của ta đang ở viện phía tây của Cố phủ đấy. 我的院子里 Các ngươi chia một nửa qua đó tìm hắn đi. Công bằng công chính như hòa khí sinh tài. 是 Cái đồ chó. Đời sống ban đêm của nhị sư huynh vẫn thật là đặc sắc mà. Nhưng hồng phấn khô lâu nghe tên có vẻ hơi quen tai. 来有些耳熟， Hình như đã từng thấy trong một bài kinh văn Phật giáo nào đó. 过 就 Đúng lúc này, Tô Tân Niên đánh nát một cánh tay 罗的手手 của một bộ xương khô. Mặt ngoài của xương cốt dưới ánh trăng chiếu rọi 照耀下显 hiện ra vẻ đặc biệt âm u rùng rợn. Hồng phấn khô lâu, bạch cốt bì nhục. Đây là Phật Đà Mật. Bố Diệu Quyển ngay lập tức nhớ lại đoạn mật ngữ kinh văn này 经文， và cũng nhớ ra xuất xứ của kinh văn 的出处 là thần Tú Đại Đế. 苏 Vị đại đế mà Tô Tân Niên 城外天 đã nhắc tới ở ngoài thành Trường An, cũng là một trong những vị đại đế có niên đại lâu đời nhất, được ghi chép lại trong Đại Đế Cấm Khu. 久远的大地之一， Thời đại mà thần Tú Đại Đế sống, 年代甚 thậm chí còn lâu đời hơn cả Đại Đế Cấm Khu. 远些， Ngài ấy cũng là người duy nhất Phật đạo song tu. 双修 Dung Hội Quán Thông là một vị đại đế viễn cổ. Chẳng lẽ nói trong thành Trường An có thứ liên quan đến thần Tú Đại Đế sao? 东西，那 Vậy thì thần Tú Đại Đế và nhị sư huynh lại có quan hệ gì? 什么关系？ Bố Diệu Quyền hơi trầm tư, 您 lại nghĩ rằng hồng phấn khô lâu này mới chỉ là nửa đoạn trước của mật văn. 判断 Vậy nửa đoạn sau là bạch cốt tức nhục, 血肉 无我 vô ngã tướng, vô nhân tướng, vô chúng sinh tướng, vô thọ giả tướng, chính là lìa xa ái dục, bỏ đi cái tướng của mình, quên đi cái tướng của người khác, làm mờ cái tướng của chúng sinh, đến cả cái tướng linh hồn bên trong lớp da cũng đều đối xử bình đẳng. Như vậy mới là chân chính đại ái ly tướng tu hành. 想修行， Đây là kinh Kim Cang mà thần Tú Đại Đế để lại. 金刚经密 Hai đoạn nói trong mật văn 话，给 đã để lại ấn tượng sâu sắc cho Bố Diệu Quyển. 不要卷流 Lúc bấy giờ vẫn còn ở trong núi Thuộc Cấm Khu. Vô ngã tướng, diện mạo vốn có của ta không còn nữa. Vô nhân tướng, diện mạo của một người khác đã đến thế gian này, nhưng lại sử dụng diện mạo không thuộc về mình. Vô chúng sinh tướng, không chỉ có một mình ta. Trong chúng sinh có rất nhiều người đều bị 被谋魂 làm lu mờ đi diện mạo vốn có của mình. Đứng sau lưng họ là một linh hồn xa lạ khác. 无 Vô thọ giả tướng, người đời đều nên có quyền yêu cầu sự tồn tại của sự sống, 的权利， không nên tước đoạt của người khác 别人获 hoặc chiếm đoạt sinh mạng của chúng sinh khác. 性命。 Những lời này liên kết lại với nhau, sao nghe giống như thần Tú Đại Đế đang ở bên dòng sông, khuyên giải một nhóm người, đặc biệt và bí ẩn. Nói như vậy, thời đại của thần Tú Đại Đế là sau Diệp Thiên Đế. 之后，那 Vậy có phải minh chứng rằng ngài ấy chính là người trong lịch sử đầu tiên trải qua việc một nhóm lớn kẻ xuyên không linh hồn giáng lâm xuống nhân tộc Đại Đế? Nếu thần Tú Đại Đế với thân phận là một kẻ thống trị, 身份差 nhận ra rằng trên đại lục đột nhiên xuất hiện thêm một nhóm linh hồn xa lạ, thì ngài ấy sẽ làm như thế nào? Là kháng cự, là hòa giải, hay là đã xảy ra chuyện gì khác nữa? 他的事情， Vị thần Tú Đại Đế này chắc hẳn đã có một câu chuyện rất thần bí 之间发 và xa xưa xảy ra với những kẻ xuyên không kia, thậm chí có lẽ còn liên quan đến một sự tồn tại đáng sợ hơn nữa, Hu Hủ Đại Đế. Hơn nữa dựa vào những gì Đại Đế Cấm Khu ghi chép về thần Tú Đại Đế, lúc ngài ấy tu hành Phật đạo, 记载 đã đi rất gần với một người em họ, thành Trường An hiện tại 走得很近， chính là đạo trường của thần Tú Đại Đế thời bấy giờ. Nghĩ như vậy, 那时候的道场， có lẽ có thể thông qua câu chuyện của thần Tú Đại Đế để tìm hiểu về lứa kẻ xuyên không linh hồn đầu tiên trong lịch sử, cũng có cơ hội vén bức màn bí ẩn 穿着 về bộ mặt thật của Hù Hủ Đại Đế, hồng phấn khô lâu, 的真正面目。红 bạch cốt bì nhục, 白 sắc tức thị không, không tức thị sắc. Đây là câu mật văn thứ 2 trong kinh Kim Cang. Cái gọi là hồng phấn khô lâu và bạch cốt bì nhục cũng đã trở thành biểu tượng đặc trưng của thần Tú Đại Đế. Chẳng lẽ nói sư huynh lần này tới Trường An, 标志符号。 mục đích thực sự 师兄这次来长安城真 chính là tìm kiếm di tích đạo trường của thần Tú Đại Đế. Cùng lúc đó, 的道场遗迹， trên đầu Bố Diệu Quyền xuất hiện một vị khách không mời mà đến, nhưng hắn lại không hề hay biết chút nào, 之客， vẫn đang mải miết phân tích. 丝毫的察觉，仍 Thần Tú Đại Đế 记着 quả thực là nhân vật tồn tại trước cả khi có Đại Đế Cấm Khu, cho nên mộ phần của ngài ấy trong cấm khu cũng chỉ là mộ trống. Sư huynh trước giờ không bao giờ làm việc gì mà không chuẩn bị.
师兄 Chắc hẳn huynh ấy đã nhận được tin tức gì đó, 杯的事情， nên mới quay trở lại thành Trường An vào thời điểm này. Bố Diệu Quyền lặng lẽ thở dài một tiếng. 安城里 Đối với tính cách ham chơi, tùy hứng của nhị sư huynh mình, hắn thực sự cũng chẳng có cách nào cả. 跳脱爱玩的性子， Thậm chí hắn còn không chắc chắn được 法 nhị sư huynh rốt cuộc là muốn cái gì. Bởi vì nhị sư huynh của hắn 想要什么？因 là kiểu người có thể vừa cười nói vui vẻ với ngươi, vừa dùng dao khét ngực ngươi ra. 较小 Kiểu người như nhị sư huynh, 挖开你胸口的人， cả đời này chắc hẳn rất khó để tìm được thứ gì khiến huynh ấy phải chịu thua đâu. 难找到能让他吃瘪。 Nghĩ đến đây bố Diệu Quyền bật cười. Cũng may sân viện của Cố Tây còn yên bình chán, 起来， không giống như trong viện của Cố Thư ồn ào náo nhiệt. Ôi trời, 书的院子里热热闹闹， cảm giác chạm vào mềm mại mà cổ quái khiến bố Diệu Quyền lạnh toát sống lưng. Hắn chẳng nhìn thấy gì cả, chỉ có thể cua quả loạn xạ. Nhưng nhìn từ đằng xa 不见只能胡乱的挥舞着， thì giống như một người đang lao vào tác động vật lý với chính cái rèm cửa của mình vậy. 自己的窗帘盖， Khoảng chừng nửa nén nhang sau, không biết có phải là lời cầu nguyện của bố Diệu Quyền đã có tác dụng hay không, 不要卷的气刀又 hay là bị sư phụ đã chịu khuất phục rồi, nằm bẹp gì trên mặt đất. Bố Diệu Quyền để đề phòng nó lại vùng dậy hù dọa người khác, rất chu đáo đem bì sư phụ trói chặt vào chân bàn. 别人， Hồng phấn khô lâu, 将皮师傅绑在了桌角上。 bạch cốt nhân bì. Ngươi quả nhiên chính là thần tú đại đế đã từng nhắc tới bạch cốt nhân bì trong kinh Kim Cang. Đám hồng phấn khô lâu trong viện của đại sư huynh 那是 chắc hẳn cũng cùng một lai lịch rồi. 红粉骷髅鹰 Trong phòng ánh nến lập lòe, 来历了。 bố Diệu Quyền lại bất giác cau mày, bởi vì hắn nghĩ mãi không ra. 皱起了眉头。 Mình và sư huynh rõ ràng vừa mới tới thành Trường An, tại sao lại bị cái thứ quỷ quái này nhắm tới chứ? 想到的长安城，为 Sư huynh thì thôi đi, 这种诡异的东西盯上， ngày thường huynh ấy chẳng làm được việc gì tốt đẹp cả, bị cổ báo sớm một chút cũng là lẽ đương nhiên. 走 Nhưng hắn quả thực chưa từng đến thành Trường An, tại sao cũng bị thứ này nhắm vào? 过长安城，为 Dọc đường đi, 会被这种东西盯上？ hay là có nguyên nhân nào khác mà mình chưa nghĩ tới? Bố Diệu Quyền trầm tư hồi lâu, 不要 cuối cùng nhớ ra một vấn đề bị mình bỏ qua. 想起来了一个被自己忽略， Hắn và sư huynh chưa từng tới Trường An, nhưng có người đã từng tới. 来过长安城， Thậm chí là sau khi đi ra ngoài thì vừa mới trở về, hai vị tiểu thư Cố gia mới là chủ nhân của sân viện. Bọn họ chỉ có thể coi là những kẻ 才是庭院的主人。 đen đủi tự mình dấn thân vào lưới mà thôi. 罗望的 Vừa rồi lúc dùng thanh đồng kính, quả thực không hề nhận ra 崇敬的时候， trong sân viện đó có hơi thở của nữ tử. Vậy có khả năng nào ngay từ đầu 气息。那 thứ mà hồng phấn khô lâu và bạch cốt nhân bì nhắm tới không phải là mình và nhị sư huynh, 人皮找上的就 mà là hai nữ tử kia không? Sư huynh là vì Cố Thư không có trong viện nên mới bị đám hồng phấn khô lâu vây công. 在院子里 Nhưng trong viện của mình chắc hẳn phải có Cố Tây chứ. Tại sao bạch cốt nhân bì này lại nhắm vào mình? 呼吸， Đợi đã, 古人皮为什么会找上自己？ mí mắt bố Diệu Quyền đột nhiên giật này một cái. Hắn quay đầu lại, 了一下， nhìn về phía sân viện đang yên tĩnh không tiếng động kia. Cố Tây đang ở trong phòng giúp đỡ. 庭院， Nghĩ đến đây bố Diệu Quyền từng bước một tiến gần về phía căn phòng. Nhưng ngay khi vừa tới cửa, 不要卷一步步的靠近屋子。 một giọng nói lạnh lùng, bình tĩnh truyền tới. Ngươi muốn làm gì? 平静的声音传了过来， Bố Diệu Quyền sững sờ, bởi vì giọng nói đó không phải phát ra từ trong phòng, mà là từ sân viện yên tĩnh phía sau lưng 屋 hắn. 子里面传出 Ngươi muốn làm gì? Hỏng rồi, phải nghĩ cái cớ gì đó để lừa gạt cho qua chuyện thôi. Đêm nay gió rất lớn, gió đêm qua cũng rất lớn. 一口忽悠过去， Nhưng điều đó chẳng liên quan gì đến việc người gõ cửa phòng ta giữa đêm khuya cả. Thật ra ta là muốn hỏi xem, tiểu thư có muốn ăn món gì không? 什么关系？ Ngày mai ta có thể bảo nhà bếp chuẩn bị một chút. Ngươi canh ba nửa đêm gõ cửa phòng ta, chỉ là để hỏi ta vấn đề này thôi sao? 准备一下。 Tiểu thư, dân dĩ thực vi thiên. Ta cũng đột nhiên nảy ra ý nghĩ, tiểu thư đi xa lâu như vậy, có lẽ sẽ có chút nhung nhớ những món bánh và đồ ăn của thành Trường An. 想小姐离京这么久， Ta không ăn đồ ăn. 什么怀念的长安城高 Tại sao vậy? 食物？ Bởi vì ta là người tu đạo, không vướng bụi trần, không ăn khói lửa nhân gian. Ngươi mau lui xuống đi. 烟火， Vậy người tu hành như tiểu thư, 修道者一 thường ngày sẽ ăn gì vậy? Ăn linh thảo, cỏ khô, linh mã, dã hạc. 也喝了 Sự hơi hợt của thiếu nữ sương sớm khiến bố Diệu Quyền bất lực. 让不要卷无奈。 Bình thường mà nói, tu sĩ cao cấp đều có thể tích cốc đoạn thực, 断食的， trừ khi bị thương tích cực kỳ nghiêm trọng, 严重的重伤才 mới cần đến thức ăn trốn phàm trần để thỏa mãn nhu cầu cơ bản nhất của cơ thể. 需求。 Giống như lúc trước khi hắn ở trong núi bị sét đánh, 被雷劈之 những ngày tháng sau đó, vẫn còn phải tranh giành với một tên tiểu khất cái trong miếu hoang. Bố Diệu Quyền do dự một chút về chuyện ăn uống, 下 giả vờ giả vịt thở dài một tiếng. 生 Vậy tiểu thư thật giống như trong mấy câu chuyện kể 书故事里， về những vị tiểu tiên nữ trên trời vậy. Ngươi đang nói bóng nói gió với ai đấy? 呢？ Tiểu thư, ta còn nói bóng gió sao? 气嘛。 Tiên nữ thì cứ gọi tiên nữ, không cần thêm chữ tiểu vào phía trước đâu. 哦， Tại sao chứ? Nghe không hay sao? 听， Cố Tam Thư, lúc trước chẳng phải ngươi không thích nói chuyện sao? 喜欢说话吗？ Này tiểu thư, ban ngày cổ họng ta có chút vấn đề, 太 lâu quá không uống nước nên nhất thời không thốt ra lời được. 说不出话。 Nói cách khác, 是说 ngày thường ngươi không phải là kẻ ít nói, 沉默寡言的人， không phải sau này ít uống nước, 想喝水， là để tiêu khiển. Cố Tây đi rồi, bố Diệu Quyền quay lại chỗ cũ, 到原来的位置， nhưng cảnh tượng tiếp theo lại khiến hắn ra đầu tê dại, 头皮发麻， bởi vì cái bàn hắn dùng để trói sư phụ ra đã biến mất rồi. 见了。 Đây là cái gì? Tiểu thư sương sớm, đây là thứ tối qua người cần. Ngươi đang làm cái trò gì thế? 刻木雕 Điêu khắc đó tiểu thư, có thể bán lấy tiền. Tiểu thư, trước khi vào phủ, 之前，
Ta thường khắc mấy con gia cầm và dã thú. 和野兽。 Nếu tay nghề tinh xảo một chút thì sẽ có người mua. 蛇 Tay nghề cũng không tệ. Tại sao ngươi không khắc mặt người? 善良， Ta vẫn chưa nghĩ kỹ nên khắc thành hình dạng gì. 样子 Thương nhân tiểu tốt đều có mặt. Kẻ sĩ đọc sách cũng có mặt. Bắt gương mặt của bọn họ chắc chắn phải khác nhau. Đường nét của đại hán nên thô ráp rộng mở một chút. 有 Đường nét của du hiệp nên thanh thoát mượt mà hơn. Đây cũng là điều cần phải cân nhắc đến. Hơn nữa ta có chút phân định không rõ. Bọn họ rốt cuộc là người tốt hay kẻ xấu? 不 Không biết mặt họ nên là hiền lành phúc hậu 慈眉善目， hay là hung ác thâm độc. Vậy ngươi cảm thấy những người khắc ra 这些人 nên là người tốt nhiều hay kẻ xấu nhiều? 人多， 现 Nhìn hiện tại thì chắc là người tốt nhiều hơn. 吧， Vậy sao? Nhưng người tốt nhiều có lẽ cũng chẳng phải chuyện gì hay ho. 什么好事情？ Tại sao sách lại nói nếu người tốt làm 好人做了一 một việc xấu thì gọi là lộ nguyên hình, 必路， còn kẻ xấu làm một việc tốt thì gọi là lãng tử quay đầu. 回头。 Thế nên ta cũng không chắc là người tốt nhiều một chút sẽ tốt hơn, hay là kẻ xấu nhiều một chút sẽ tốt hơn. Ngươi còn từng đọc sách sao? Ta chỉ là không có trình độ chứ không phải chưa từng đọc sách. 书 Cô Tây gật đầu, 点头 sau đó bỏ lại mục tiêu rồi rời đi. 就离开了。 Không nói là đi làm gì. 什么？ Có điều, 我立 một thiếu niên khác cũng mất ngủ thò đầu ra. 探了个头出来。 Nhị sư huynh đến một kẻ xuyên không đáng tin. Dẫn sư đệ bị điên đến nhà kẻ xuyên không khác để trị bệnh. 家之兵， Bố Diệu Quyền lại phát hiện ra kim cang minh văn của thần tú đại đế. À, bệnh khỏi rồi là dám giả vờ không thấy sư huynh luôn hả? 装看不见了是吧？ Lúc đệ bệnh sư huynh không nỡ bắt nạt đệ. 不好意思欺负你， Chẳng lẽ trước đây ta ra tay còn quá nhẹ? 太轻了。 Nhị sư huynh, huynh có việc gì không? Đó. Đương nhiên là có việc rồi. Đêm qua sân của ta có ma đấy. 寺里闹鬼了， Nó kéo ta chơi suốt cả đêm. 通宵不 Xương cốt sắp rã rời hết cả rồi. Là huynh chơi cho con ma đó rã rời luôn đúng không? Tam tiểu thư của đệ đâu rồi? 血了。 Ra ngoài rồi. Ra ngoài rồi sao? Từ lúc nào thế? 之前 Vừa mới xong thôi, ngay lúc này ấy. 嗯 Ngay lúc này, 是 Tô Tân Niên chú ý đến những bức tượng gỗ trên bàn. 桌子上的那些木雕， Đây là những lão bất tử xuất hiện ở thành Lạc Dương sao? 老不死， Nhìn không ra nha. 教 Tiểu sư đệ, đệ còn có tài lẻ này nữa à? Bố Diệu Quyền nghe vậy liền dừng động tác trong tay lại. 手里的动作， Sau đó đặt thanh dụng cụ gỗ xuống. 木雕 Nhìn về phía sư huynh Tô Tân Niên. 师兄， Chỗ của đệ đêm qua cũng có ma. Bạch cốt nhân bì là mật văn của thần tú đại đế. 的秘文， 嗯， Trường An là đạo trường của thần tú đại đế. Sư huynh, huynh không thể không biết chuyện này. Vậy nên ngoài việc điều tra kẻ xuyên không ở Cố Gia Gia, 之外， sư huynh, có phải huynh còn chuyện gì khác? Chưa nói cho đệ biết không? 啊，没 Chưa từng nghe qua. Bố Diệu Quyền nhếch môi. 扯嘴角， Nhưng cũng chẳng làm gì được vị sư huynh thích giả ngốc này. 什么办法？ Nhưng một lúc sau, 而后 vị nhị sư huynh phóng khoáng kia đột nhiên cử động, 身体一顿，拿 cầm lấy hai bức tượng gỗ, 现 rơi vào một sự im lặng kỳ quái. Điều này cũng khiến hắn nhớ lại lúc còn ở trong núi. 在山里的时候， Nếu tiểu sư đệ không tự mình thắp sáng 然自己上 thần hỏa, 话， thì đệ ấy sẽ là đệ tử 蓦人一败立 phế vật nhất trong lịch sử mạch thủ mộ nhân chúng ta. Vậy nếu sư đệ thắp sáng được thì sao? Thì đệ ấy sẽ kế thừa vị trí của sư phụ, 位置 còn có tư cách hơn cả ta và đại sư huynh 更有资格。 để trở thành người thủ hộ thế hệ mới. Sư huynh, thần hỏa khó thắp sáng đến vậy sao? Là khó đến cực điểm, 起点，那 khó đến mức điên rồ. 病狂的点 Nhưng đó cũng là lựa chọn của chính đệ ấy. 选择 Lựa chọn công pháp kỳ quái nhất của mạch thủ mộ nhân. 唯一的功法， Ngoại trừ sư phụ ra, chưa từng có ai tu hành thành công công phu này. 我的功法。 Đệ ấy không phải đang thắp hỏa, đệ ấy là đang phóng hỏa. Trong ký ức của Tô Tân Niên, 记忆里 công pháp tu luyện của bố Diệu Quyền rất đặc biệt. 特别。 Tu sĩ bình thường thắp sáng thần hỏa để đột phá đến cảnh giới tiểu thần minh, 是 cần phải tìm thấy đống lửa của mình trong rừng sâu, 自己的火堆， sau đó thắp sáng nó. Nhưng bố Diệu Quyền thì khác, 一样 hắn tu luyện một bộ công pháp rất kỳ lạ 一本很 mà sư phụ đã đưa cho, đòi hỏi hắn phải liên tục tác động vào rừng sâu, 乱的砍树， chặt hạ hết cái cây này đến cái cây khác, 树 sau đó dùng gỗ chất đống lại với nhau, 其他 xây thành một tòa mật lạc cao vút. Cuối cùng là phóng hỏa thiêu rụi. 烧掉， Nghĩ đến đây, khóe miệng Tô Tân Niên không ngăn nổi ý cười. 都压不住了。 师弟 Sư đệ, để khắc tượng gỗ của đại sư huynh làm gì? 虎雕做什么？ Đệ nhớ đại sư huynh rồi, Đệ là nhớ đại sư huynh, 兄啊， hay là muốn tìm đại sư huynh? 兄， Cái đó, bố Diệu Quyền không đáp lời, 回应 nhưng hắn biết nhị sư huynh muốn nói gì. 想说什么， Tương tự, Tô Tân Niên cũng hiểu rõ, tiểu sư đệ của mình đang nghĩ gì. 些什么。 Mấy người bọn họ đã cùng chung sống nhiều năm trong ngọn núi cấm địa đó, 多年 nên khá thân thuộc với tính cách và suy nghĩ của nhau. 算熟悉， Cho nên lúc ở ngoài thành Trường 来 An, 的时候 dù bố Diệu Quyền chẳng nói lời nào, 都没说。苏 Tô Tân Niên vẫn có thể thông qua 他想 những phản ứng vô thức của đệ ấy mà có được câu trả lời mình mong muốn. Sư huynh, huynh đến thành Trường An rốt cuộc là muốn làm gì? Sư đệ, đệ còn nhớ 还记得三 3 năm trước trong đại đế cấm khu đã xảy ra chuyện gì không? 问我什么吗？
Nhớ chứ, lúc đó, có một thiếu chủ nhà hiên viên ngồi sổm ngoài cấm khu, cứ gào thét đòi gặp tiểu sư muội cho bằng được. Đúng lúc đệ về núi bắt gặp hắn, liền ra tay dạy dỗ cho một trận, rồi ném thẳng người xuống sông Lạc Thủy, là đánh gãy cả hai chân luôn. Nhưng chuyện đó không quan trọng. Sau này lúc sư huynh ta ra ngoài du ngoạn, 独立的时候， còn gặp người nhà hắn nữa, 家大人气， thái độ khá là hòa nhã, 善的， còn nhất quyết mời ta về hiên viên gia làm khách. 家做客， 不要 Bố Diệu Quyền không có phản ứng gì, bởi vì hắn hiểu rất rõ tính khí của nhị sư huynh. 调性， Thông thường trong tình huống này, 放下 vũ khí của huynh ấy chắc chắn đang kề trên cổ đối phương, 脖子上 bắt người ta phải nặn ra nụ cười hòa nhã. 笑容， Trọng điểm là sau khi ta trở về núi lúc đó, 千里之后， ta đã đi đến lăng mộ thần tú đại đế một chuyến. 陵墓 Lăng mộ thần tú đại đế ư? Chẳng phải chỗ đó trống rỗng sao? Đúng là trống rỗng. Thời đại của thần tú đại đế 的时代在 là trước khi đại đế cấm khu xuất thế, 之前， cho nên trong mộ không có di cốt của thần tú đại đế, 地的遗骨， cũng chẳng có món đế binh nào. 就 Việc xây dựng lăng mộ trống 墓 cũng là do mạch thủ mộ nhân chúng ta 外队 dùng để tế tự cho các vị đại đế tiền bối, để tưởng nhớ bọn họ. Vậy huynh đến đó làm gì? Bởi vì thành Trường An chính là đạo thành của thần tú đại đế từ rất lâu về trước. 的道场， Thế nhưng 3 năm trước, 前 trong thành Trường An đã xảy ra một chuyện rất kỳ quái. 很诡异的事情， Chuyện gì vậy? Quan âm dỉ vết đỏ, bách quỷ dạ hành, 行 Phật sư diếu phố, 期 hồng cốt lạn nhục 肉， và 4 loại điểm báo đại hung tai ác này 灾厄之下， đều xảy ra trong cùng một đêm 一个夜晚， ở trong thành Trường An 城里 và cũng ở ngoài thành Trường An. Chúng đến rất nhanh, 很快去 đi cũng rất nhanh, 快， nên hầu như không có ai hay biết. 知道，知 Sư đệ, đệ chắc cũng biết thành Trường An là nơi thế nào. 道是什么地方。 Là đế đô của Đường Quốc, là đạo trường của thần tú, cũng là nơi cấm pháp. Chuyện đó sau này đã bị các thế gia và thánh địa phong tỏa. 地封锁了乡， Tin tức chỉ có số ít người biết được. 了解人知道，而 Mà lúc đó ta đang ở nơi cách thành Trường An không xa. 不远的地方。 Huynh có đuổi tới kịp không? 没有， Khi ta tới được đây, 这里的时候 mọi thứ đều đã khôi phục lại vẻ bình lặng, 平静， giống như một cơn ảo giác, 幻觉， cũng giống như có ai đó đã xóa sạch mọi dấu vết. 所有的痕迹。 Nhưng ta cũng không phải là không thu hoạch được gì. Có người nói, đêm đó trong thành Trường An đã có một trận tuyết rơi, 下了一场雪，月 nguyệt mang ấn tuyết đỏ. 红雪 Những bông tuyết rơi xuống từ bầu trời, 上洒落， nhưng chưa kịp chạm đất đã tan biến mất, 马上就消失不见了。 giống như bông bay, cũng giống như lông mao của thứ gì đó. 东西的毛发， Tuyết đỏ, bố Diệu Quyển 不要捐下 liền nghĩ đến đêm trước khi hắn bị đuổi ra khỏi núi. 来的前一晚， Trên con đường nhỏ im lìm vắng lặng như tờ đó, 早上 hình như cũng đã xảy ra cảnh tượng tương tự. 场景， Sau đó ta đã tìm kiếm ở vùng lân cận. 附近寻找 Hừ hừ. Cuối cùng thực sự tìm thấy một nhúm lông màu đỏ. 一簇红色的毛发， Kẻ xuyên không sao? Cũng có thể là thứ khác. Sau khi quay lại cấm khu, 之后 ta đã tra cứu một số cổ tịch từ xa xưa. 集 Phát hiện ra sau khi thần tú đại đế tạ thế, 之后， nhân tộc đã có một khoảng thời gian rất dài, không có hậu nhân nào đắc đạo thành đế. Sau đó nữa, Hù Hù đại đế đột ngột xuất hiện trong cổ tịch, 出现在了笔记上。 không hề có bất kỳ điểm báo nào, cũng chẳng có quá trình trưởng thành nào cả. Hù Hù đại đế giống như một bóng ma đột nhiên hiện ra vậy, 的幽灵一样， qua mặt được tất cả thế nhân để chứng đạo của riêng mình. 自己的道。 Huynh cảm thấy sự xuất hiện của Hù Hù đại đế có liên quan tới thần tú đại đế sao? Sư đệ, những gì ta biết về Hù Hù đại đế 大地的了解比 còn nhiều hơn đệ rất nhiều. Loại nửa mùa như Lý Thập Nhất 料子的货色好 căn bản không cùng đẳng cấp với Hù Hù đại đế đâu. 一个结尾。 Thần tú đại đế là người kiệt xuất trong số các đại đế nhân tộc. 佼佼者， Ngay cả sư phụ chúng ta thỉnh thoảng cũng khen ngợi vài câu. 他在一二。 Kiểu nhân vật đó nếu như không muốn ra đi 死的话， thì sẽ là một chuyện cực kỳ rắc rối. 他的事情。 Vậy nên sư huynh, ngay từ đầu, huynh đến thành Trường An là vì thần tú đại đế sao? Vậy tại sao huynh còn phải đợi tới 3 năm? 3 năm trước huynh đã phát hiện lông đỏ ở thành Trường An, sau đó lại rời đi dễ dàng như vậy sao Tư? Ta đương nhiên là không rồi. Lúc đó ta rất say mê khảo cổ, 基于考古， đặc biệt là khảo sát về lăng mộ của Hù Hù đại đế. Cho nên ta đã mua một tòa tử lâu ở thành Trường An, 的一栋酒楼住， ở lại đó rồi đào bới khắp trong ngoài thành, 给城外翻土挖地。 bận rộn suốt một thời gian dài. 段时间， Kết quả là chẳng thu hoạch được gì, 所获 tai ách không xuất hiện nữa, 出现过， lông đỏ cũng không thấy tăm hơi. 出现 Thành Trường An ngay cả tuyết cũng rất hiếm. 很少下， Thế rồi huynh rời khỏi thành Trường An. Lúc đó ở Trường An không còn xuất hiện lông đỏ nữa, 又再出现红毛。 nhưng ở một nơi khác 这个地方 lại truyền đến tin tức về điểm bất tường lông đỏ. 的消息， Tại Giao Chỉ Thánh Địa, bố Diệu Quyền đột nhiên khựng người, 身体一顿，
Chậm chậm ngẩng đầu lên, 了头， ánh mắt lướt qua khoảng sân vắng lặng, 空的庭院， cuối cùng dừng lại ở trước cửa căn phòng ngủ chính đang khóa chặt. 住我门口，苏 Tô Tân Niên biết tiểu sư đệ đã đoán ra điều gì đó, 什么？ nên cũng không vòng vo nữa. 莫叫， Sau khi ta đến thành Trường An, 之后 không có chuyện gì kỳ lạ xảy ra cả. 没发生。 Nhưng mấy tháng sau, 月后 ở Giao Chỉ Thánh Địa trên núi Côn Luân, 地里 đột nhiên truyền ra một vài tin đồn. 些事情， Thánh địa có ma, 尸 thi hài gây loạn, 乱， có ma ở ngay trong một thánh địa có thánh nhân trấn giữ. 空地里闹鬼， Nghe qua thì có vẻ rất nực cười, 可笑。 nhưng chuyện đó quả thực đã xảy ra. 的发生嘛， Hơn nữa còn lưu truyền rất nhiều phiên bản khác nhau. 不同的版本。有人 Có người nói đã thấy một quái vật màu vàng với bộ lông tung bay trong đêm. 消散了， Có người lại nói 有人说他 hắn thấy hai bộ khô lâu đỏ hòn còn vương dấu đỏ. 的挂肉窟窿， Lại có người nói hắn nhìn thấy một tấm da người 人皮在 cứ bay lơ lửng ở ngã tư đường dưới ánh trăng. 飘来飘去， Trong đó chuyện vô lý nhất là nói có một bộ xương khô đắp lên một tấm da, 一张皮 trà trộn vào hàng ngũ đệ tử Giao Chỉ Thánh Địa, 子里 khiến lòng người hoang mang sợ hãi, 逃废 xôn xao dư luận. Sau đó thì sao? Sau đó ta đã đi dạo một vòng bên ngoài Giao Chỉ Thánh Địa 忘了 và xác định được một việc. Con quái vật lông đỏ ở Giao Chỉ Thánh Địa 怪物 và thứ ở thành Trường An vốn dĩ cùng là một loại. Nó đã rời khỏi Trường An không lâu sau đêm đó 成 để đi tới Giao Chỉ Thánh Địa. Sư đệ, để nghĩ xem tại sao lại như vậy. 是为什么？ Nếu quái vật lông đỏ ở Giao Chỉ Thánh Địa 红毛怪物是 là một kẻ xuyên không, thì chắc chắn nó đã đi theo một người nào đó để rời khỏi thành Trường An, nên mới xuất hiện ở Giao Trì. Ta cũng nghĩ như vậy. 想了， Hơn nữa điều trùng hợp hơn là 是 thời điểm đó, 间还 quả thực có một người của Giao Chỉ Thánh Địa ở thành Trường An, 在长安城 谁？ chính là thánh nữ Giao Trì đời trước đến Y Vân Thư. 与伊人书， Sư huynh, huynh cảm thấy thánh nữ 瑶池生 Giao Trì tiền nhiệm là người đã mang theo quái vật lông đỏ đó sao? Không phải, cô ấy. 他当然 Tất nhiên là không phải rồi, điều này ta rất chắc chắn. 决定 Tại sao? Vì Y Vân Thư rất thân thiết với đại sư huynh của đệ. 走得很近， Đại sư huynh đệ đã không nói gì, 什么都没说。 thì chắc chắn không phải rồi. 那 Lúc đó thánh nữ Giao Trì ở thành Trường An làm gì? 安城里做什么？ Hỏi đúng trọng tâm rồi đấy. 一 Y Vân Thư lúc bấy giờ đang ở Trường An để chiêu mộ 招收瑶池 đệ tử Giao Trì. Hai người được chọn chúng là ai? 是谁就 Thì chẳng cần ta phải nói nhiều nữa nhỉ. Nhỉ. Huynh nhận được tin tiểu thư Cố gia sắp quay về Trường An, nên mới rời khỏi Vạn Độc Quật để chuẩn bị trà trộn vào Cố phủ sao? Ta cũng có tay trong ở Giao Chỉ Thánh Địa, 也有眼线， nên biết khi nào họ sẽ quay về. 会回来。 Có phải đã chuẩn bị phương án từ trước rồi không? Sư đệ, sư huynh đã nói gần hết những gì cần nói với đệ rồi. 差不多了， Bây giờ đệ thấy thế nào? Tình hình nguy hiểm như thế này, đệ chắc không nỡ để sư huynh ta phải mạo hiểm một mình đâu nhỉ. 抱歉啊， 师兄， Sư huynh, hai ta không cần phải đấu trí so dũng làm gì. Chuyện nguy hiểm thế này mà huynh lại muốn lấy đệ ra đỡ đòn, thật là quá thất đức rồi. Sư đệ à, ta lấy đệ ra đỡ đòn có phải mới lần một lần hai đâu. 次了， Sao lại gọi là thất đức được chứ? 这 Việc này đệ không giúp huynh được. Trước khi thắp sáng thần hỏa thì ai cũng có thể dẫm lên đầu đệ được. Đi mạo hiểm với huynh thì chắc chắn đệ sẽ ra đi trước huynh cho xem. Chuyện đó cũng chẳng phải ngày một ngày hai mà xong được. 搞定的事儿， Sư huynh đã đưa đệ tới đây 来了这里，自 thì đương nhiên là có chuẩn bị trước rồi. Sư đệ, đệ từng đào mộ bao giờ chưa? Kiểu lão luyện ấy. Nói nhảm gì vậy? Mấy cái lăng mộ đại đế trong cấm khu chẳng phải đều do một mình đệ xuống mộ sao? Ngoài tiểu sư muội ra, hai người các huynh có khi nào chịu giúp một tay đâu. Đại sư huynh không muốn xuống mộ. 项目，他是 Huynh ấy có đế khí trên người, còn các lăng mộ khác thì có xung đột. 那里呢？ Những việc mà đại sư huynh không muốn làm 事情 thì ta thường cũng chẳng muốn làm. Lạ thật, nhưng lần này thì khác. 这次不一样。 Ta tuy chưa từng xuống mộ, 过墓， nhưng thực ra ta từng đi đào mỏ rồi. Hai việc này chắc cũng có điểm tương đồng thôi. Huynh đi đào mỏ khi nào vậy? 过矿了。我 Sao đệ không biết nhỉ? Chuyện từ lâu lắm rồi. 那事情啊， Đừng quản nữa, cứ nói là đệ có muốn giúp một tay không thôi. 搭把手吧。 我 Để đệ cân nhắc đã. Bố Diệu Quyền đã cân nhắc rất lâu. Tô Tần Niên cũng rất kiên nhẫn đợi hắn. 耐心的等他 Cuối cùng bố Diệu Quyền đặt bức tượng gỗ trong tay xuống, 手里的木雕。 nhìn sư huynh Tô Tần Niên với vẻ đăm chiêu. 青年 师兄， Đệ có một điều kiện. Đệ nói thử xem. Huynh nói trước lúc ra đi, sư phụ đã tặng mỗi người một món cực đạo đế binh. Vậy món đế binh trong tay huynh là gì? 那件地兵是什么？ Hi hi hi. Tiểu sư đệ, đệ tò mò về đế binh của sư huynh lắm sao? 地兵 Chỉ là muốn thỏa mãn trí tò mò của mình một chút thôi. 习性而已。 Thật không? Ừ. Món cực đạo đế binh mà sư phụ đưa cho ta, 地兵 lúc nào ta cũng mang theo bên người. 带在身边。 Nếu tiểu sư đệ muốn xem, 想看的话， ta có thể lấy ra cho đệ chiêm ngưỡng. Nhưng đừng trách sư huynh không nhắc nhở đệ. 师兄没提醒过你。 Món đế binh sư phụ cho ta đó, 地兵 đến tận bây giờ ta vẫn chưa thể làm cho nó nhận chủ. Bố Diệu Quyền nhướng mày, 挑眉头， đã hiểu được ý tứ của sư huynh mình. 的意思。 Nếu lúc này, 之后不 bố Diệu Quyền dám để Tô Tân Niên lấy cực đạo đế binh của mình 地兵去， ra ngoài, hắn tin chắc vị nhị sư huynh thỉnh thoảng lại phát điên này 二师兄还 thực sự có gan làm như vậy. Nhưng Tô Tân Niên nói đế binh của mình chưa nhận chủ. 没有人住。 Đây thực chất cũng là một lời cảnh cáo dành cho bố Diệu Quyền, cùng một sự đe dọa đầy tinh tế. Đế binh chưa nhận chủ 地兵会 sẽ bài trừ tất cả tu sĩ và sinh linh theo bản năng. 生灵
Chỉ cần một luồng đế uy 地兵一散出来的一缕地 từ cực đạo đế binh thoát ra, cũng đủ để nghiền nát cả cố phủ thành một mảnh đất hoang. 废土， Chuẩn đế không xuất hiện, khi chẳng ai có thể làm gì được một thanh đế binh 剑无所约束， đang mặc sức làm loạn này. 击到地兵，到时 Lúc đó động tĩnh náo loạn ở thành Trường An sẽ hoàn toàn không thể thu xếp được, trừ phi dùng một món đế binh khác 地兵和 để chống đỡ với đế binh của Tô Tân Niên, kiềm chế lẫn nhau, triệt tiêu luồng đế uy đang tỏa ra của đôi bên. 以为 Mà trong thành Trường An hiện nay, 安城里除 ngoài việc trên người Tô Tân Niên có giấu một món đế binh chưa rõ lai lịch, thì chỉ còn lại bố Diệu Quyền mà thôi. Ý của Tô Tân Niên rất đơn giản, 简单， huynh ấy có thể lấy đế binh của mình ra cho thế nhân chiêm ngưỡng. 瞻仰， Huynh ấy thậm chí cũng chẳng sợ liệu có vị thánh nhân nào khác thèm khát món đế binh này mà gây bất lợi cho mình hay không. Nhưng nếu muốn huynh ấy lấy đế binh ra, thì bố Diệu Quyền cũng phải lấy đế binh của mình 兵拿 ra cho huynh ấy xem thử. 那 Vậy thì thôi vậy, 是 sư huynh, thế này mới công bằng chứ. 对， Đệ tò mò về đồ của ta cũng tò mò về đồ của đệ. Hơn nữa, ta đại khái có thể đoán được đế binh của đệ là thứ gì, 是什么东西？ trong khi đệ lại chẳng biết gì về đế binh của ta. Trao đổi chút bí mật với nhau đi, 姐， đệ vẫn là người có lợi hơn đấy. Sư huynh, nếu đệ nói với huynh rằng trước lúc sư phụ ra đi, căn bản không hề nói với đệ chuyện đế binh hay 腐朽 hù hù đại đế gì cả, huynh có tin không? Thực ra cũng có lý. 道理的， Với tu vi của đệ thì ngay cả việc thu nạp đế binh cũng không làm nổi. Sư phụ lúc đó đưa đế binh cho đệ, 给你 hoàn toàn là chuyện vô nghĩa. 意义的事情， Liệu có khả năng nào thực ra sư phụ chẳng đưa cho đệ món đế binh nào không? 什么地兵， Hoặc là món đế binh người để lại cho đệ 兵还 vẫn còn đang được giấu trong cấm khu? Sư đệ, đệ lại lỡ lời rồi. 还是露馅了。 什 Ý huynh là sao? Đêm đó đệ và ta chẳng phải đều đã thấy nó rồi sao? 看见他了，后 Bên ngoài ngôi miếu hoang, giữa rừng cây rậm rạp, thực ra ta nhìn rất rõ. 清楚， Cái xác lông đỏ đó 老师 chẳng phải chính là hù hù đế binh mà sư phụ để lại cho đệ sao? 地兵嘛， 那 Vậy tại sao huynh lại giả vờ như không thấy? Chuyện đó là vì ta trời sinh có dị đồng, nhìn thấu được nhiều thứ mơ hồ. 多迷惘， Đây cũng là bí mật mà chỉ có mấy người chúng ta 和师 và sư phụ mới biết. 的秘密 Nhưng dù ta có nhìn thấy nhiều thứ đến đâu, 太多， thì cũng mãi mãi không cách nào thấu hiểu hoàn toàn lòng người. 透人心啊，师弟。 Thật ra phía sau đệ đi theo thứ gì, 东西对 đối với ta mà nói cũng không quan trọng đến vậy. 我呀， Quan trọng là trong lòng đệ đang nghĩ như thế nào. 你是怎么想的？佛 Tại sao đế binh của hù hù đại đế lại đi theo đệ? Đệ và hắn có nhân của gì sao? Hoặc giả, đệ chính là hù hù đại đế chuyển thế. 地转世， Chuyển thế ư, huynh đã soi chiếu trên người đệ rồi mà. Đúng vậy, ngoại trừ bản thân đệ ra, 你自己之外 thì chẳng ai có thể chứng minh được mối quan hệ giữa đệ và hù hù. 的关系， Cái xác lông đỏ đó cũng vậy. 师也一样。 Cho dù đệ và ta đều biết rất rõ, sư phụ rốt cuộc đã đưa cho đệ thứ gì, nhưng đệ vẫn luôn muốn tìm kiếm những khả năng và lời giải thích khác. 可能和解释， Sư huynh, huynh thấy đệ là đang sợ mình chính là hù hù đại đế, hay là vì huynh đang ở Trường An nên mới sợ đệ là hù hù đại đế? 大地 Ta hy vọng là về trước, 前程 nếu là về sau, cho dù là về sau đi nữa, sư đệ, đệ cũng chẳng có gì phải sợ cả. Hù hù là hù hù, 且哦， đệ là đệ, vậy nếu đệ thực sự là hù hù đại đế thì sao? 有大地能 Vậy thì những lời ta nói lúc trước vẫn còn hiệu lực. 棵树， Chúng ta hợp lực xử lý đại sư huynh của đệ đi. 大师兄干掉。 师 Sư huynh, món binh khí trong tay huynh có phải là cực đạo đế binh của thần tú đại đế không? Có liên quan gì đến đệ không hả? Ha ha, đệ chỉ tò mò thôi mà. 好奇而已。 Dù sao thì mấy vị đại đế mà đệ biết cũng chỉ có bấy nhiêu. Ngoài việc binh khí của sư phụ đang bạt vô âm tín, thì chỉ còn binh khí của thần tú đại đế là đệ chưa biết thôi. Sau này đệ sẽ biết. 会知道的。 正 Ánh nắng ban chưa dần tan biến khỏi sân viện, 院里溜走， không khí cũng bắt đầu mát mẻ dần. 爽了起来， Tô Tân Niên nên rời đi rồi. 开了。 Tối mai đi đấu địa chủ với huynh, 道道 để đệ làm xong việc trong tay đã rồi tính. 再说， 成， 3 ngày sau huynh đưa đệ đi. Tô Tân Niên rời đi. 开了，约 Trong sân chỉ còn lại một mình bố Diệu Quyền. 一个人， Hắn lấy từ trong ngực ra một món đồ đã giấu 前葬好， sẵn, đó là một bức tượng gỗ. 腐 Hù hù đại đế chuyển thế sao? Khoảng độ lúc chập tối, 十分 Cố Tây đã trở về. Bố Diệu Quyền cũng nhanh chóng cất bức tượng gỗ đi. 收了起来。 Cố Tam, 小 lát nữa ta muốn ra ngoài phủ mua mấy chiếc ông giấy dầu. 买几柄油纸伞， Người dẫn đường đi. Ta dẫn đường, đưa ta đến tiệm ông Hương Ký ở phía tây thành sao? 将计伞铺。 Một người bản địa ở Trường An có thể nói rõ tên cửa tiệm, 店明区 vậy mà lại cần ta dẫn đường. Ha ha, nửa canh giờ sau, 时辰后，两 hai người đã đến tiệm ông Hương Ký. 伞铺， Bà chủ đích thân đưa Cố Tây đi chọn ông, 去挑伞， còn bố Diệu Quyền chỉ có thể đứng đợi ở bên ngoài. 等着。
Nhưng khi ánh mắt hắn nhìn về phía cái bàn ở 店铺门口的桌子 trước cửa tiệm, sắc mặt hắn bỗng chốc sững sờ. 现 Hắn lật tấm khăn trải bàn lên. Hỏng rồi, đây chính là cái bàn đã trói thợ ra vào tối qua. 桌子， Cùng lúc đó, 是 Cố Thư cũng đã trở về, 一 quần áo rách rưới, 脸 sắc mặt tái nhợt, 白 trông vô cùng chật vật. 白的狼狈。 小 Tiểu Thư, người đã về rồi sao? Nhìn bộ dạng của Cố Thư, Tô Tân Niên mỉm cười. 笑了笑， Dù hắn không biết Cố Thư đã đi đâu, 出去了哪里？ nhưng nhìn tình hình hiện tại, 情况上来看， có vẻ như cô ấy trải qua không được thuận lợi cho lắm. Với hắn mà nói, đây chắc chắn là một tin tốt. 消息， Vì Cố Thư chưa đạt được mục đích của 他 mình, 的目的 nghĩa là cô ấy sẽ còn tiếp tục thử lại. 尝试。 Tô Tân Niên sẽ có cơ hội để đi theo thiếu nữ có hành tung quỷ dị này. 少女 Trên bầu trời, cơn mưa nhỏ bắt đầu lất phất rơi. 开始下了， Tô Tân Niên tiện tay nhặt một chiếc ông lên, 起一把伞 rồi che cho Cố Thư. 起来， Cố Thư không từ chối, 觉 bởi vì trong cơ thể cô ấy, đến cả linh lực trong bích thủy cũng không thể ép ra nổi nữa. 来了。 Tiểu Thư, tối qua người đi đào hang sao? 您昨晚是去挖洞了吗？ Sao lại để mình ra nông nỗi này? Liên quan gì đến ngươi? 屁事， Si. Mạng ngươi cũng lớn thật đấy. 硬挺硬的。 Như vậy mà vẫn còn sống được. Nhờ phúc của tiểu thư cả. Cố Thư chớp chớp mắt, 眨眼睛，侧 nghiêng đầu suy nghĩ một chút, sau đó mỉm cười rạng rỡ. 了笑， Lúc này Tô Tân Niên mới nhận ra, 我才发现 đại tiểu thư của Cố gia sở hữu một nụ cười rất xinh đẹp. 笑颜 Khi cười lên, bầu trời như bừng sáng thêm mấy phần, hoàn toàn trái ngược với 比师弟玩 tên sư đệ khổ sai của mình. Tối qua đã xảy ra chuyện gì? 啊， Ngươi không mở cửa đúng không? Tối qua gió rất lớn, 大， thổi vào cửa sổ kêu lộc cộc suốt. Ta luôn ghi nhớ lời tiểu thư dặn, 话， nhắm chặt mắt cho đến tận sáng mới rời đi. 才离开。 Tô Tân Niên trông vẻ mặt rất chân thành, 真诚， nghĩ rằng tối qua chẳng ai biết được 到这 trong viện này rốt cuộc đã náo nhiệt đến mức nào. Với lại hắn cũng không thể nói là có một đống hồng phấn khô lâu bao vây lấy mình, rồi nhảy múa suốt cả đêm được. Không vào phòng sao? Cố Thư trầm tư xoa xoa cằm, 摸了摸下巴， rồi nhìn trời đang dần tối lại, 渐暗下来的天色， quay đầu nói với Tô Tân Niên, 青年说道 ta đi tắm đây. Đợi ta tắm xong rồi người hãy qua đây. Lại nữa sao? 又来， Tối nay ngươi ngủ ở đâu? Tô Tân Niên nhìn theo hướng mắt của cô ấy. 视线看去， Ở góc phòng có đặt một chiếc ghế gỗ nhỏ nhắn. 巧的木椅， Có cần thiết phải vậy không? Có chứ, tối nay bọn chúng sẽ lại đến thôi. 来的， Đêm này qua đêm khác, 今晚 vĩnh viễn sẽ không dừng lại. 停下来。 Tiểu thư, ý người là 是说晚 những thứ ngoài cửa sổ ban đêm là đến tìm người sao? 找你的， À, tại sao thứ đó lại bám theo tiểu thư chứ? 为什么会缠上小姐？ Chắc là một loại lời nguyền chăng, một cuộc. 一场 Lời nguyền đã kéo dài suốt 3 năm, và là một lời nguyền không có điểm dừng. 诅咒， Theo lời kể của Cố Thư, 书的讲述中 Tô Tân Niên cũng đã biết được vài chuyện. 到了一些事， 3 năm trước, hai vị tiểu thư Cố gia ra ngoài dạo chơi, 姐外出游玩， không biết đã kinh động đến thứ gì, 什么东西 mà bị vô số bộ xương truy đuổi. 都追杀了 Họ chỉ còn cách trốn vào hai sân viện này. 这个院子 Đám xương khô ra người đó mới không dám xông vào, 进来， bởi vì hai căn phòng này 间屋子， từng là nơi ở của lão đường, đế và thần tú đại đế. 大帝住过的屋子， Thế nên đám xương khô ra người đó 有人 cũng chỉ dám lịch sự gõ cửa sổ mà thôi. 敲窗户， Ý của tiểu thư là chỉ cần chúng ta không mở cửa, 只要我们不开门， thì bọn chúng sẽ không xông vào đúng không? đúng vậy, chắc chắn là thế rồi. Đây là kinh nghiệm bao nhiêu năm nay của ta. Cố Thư thể thốt khẳng định, 是淡淡说着， nhưng cả người lại quấn chăn kín mít. 用被子盖得严严实实的。 Vậy tiểu thư, ngươi trùm chăn kín người để làm gì vậy? 被子里是做什么？ Quen rồi, và lại ngươi chưa nghe nói sao? 听说过吗？ Chỉ cần trốn trong chăn, 藏在被子里 thì ma quỷ không thể lật chăn lên hại ngươi được. 是害你 Chân chính là kết giới an toàn nhất. 的结界。 Đây là quy tắc rồi. Nghe thấy lời này, 这话 Tô Tân Niên bỗng lặng người đi. 默了下来， Câu này hắn nghe quen quá. 不细了。 Chẳng phải đây là câu nói mỉa mai trước khi hắn xuyên không sao? Câu này tiểu thư nghe ai nói vậy? 小姐是听谁说的？ Muội muội Cố Tây của ta.